Kịch Trung Review kính chào quý vị. Chào anh đẹp trai, giao hàng vất vả thế này. Hay là ở lại đây đi, chị đây sẽ cưng chiều em thật tốt. Mấy nghe lén sao? Không ngờ đấy, cô lại có sở thích quái đản này. Anh, rốt cuộc anh là ai? Đặt công số một thế giới, mật danh Dạ Ưng. Rất vui được gặp cô. Nhiệm vụ hoàn tất, thông tin đã được báo cáo lên tổ chức rõ. Về thông tin sau khi giải mã, tổ chức sẽ sớm thông báo cho anh. Hiện tại anh cần nhanh chóng rút lui để thực hiện nhiệm vụ tiếp theo, ám sát kẻ đứng đầu tổ chức sát thủ lớn nhất thế giới, công chúa Chu Tước. Rõ. Công chúa Chu Tước sao? Ai đó? Là em đây. Chị họ, em thất bại rồi. Tình báo đã bị Dạ Ưng cướp mất rồi. Cái gì? Tên Dạ Ưng đó thực sự quá đổi xảo quyệt. Em đã ngụy trang kín kẽ không một kẻ hở vậy mà vẫn bị hắn phát hiện. Tên Dạ Ưng này 5 lần 7 lượt phá hoại nhiệm vụ của tổ chức, xem ra phải trừ khử hắn ngay lập tức. Đi chuẩn bị cho chị một thân phận để ngụy trang. Chị sẽ ẩn mình tại thành phố A. Lần này chị sẽ đích thân xử lý hắn. Dạ Ưng, thân phận mới của anh là một nhân viên bán hàng tại thành phố A. Anh cần nhanh chóng thiết lập một gia đình để ẩn mình, tìm ra Chu Tước. 4 giờ rưỡi chiều nay có một buổi xem mắt. Tổ chức đã sàng lọc đối tượng phù hợp cho anh. Chúc anh thuận lợi. Rõ. Cạnh cửa sổ, bàn thứ 3. Cô gái mặc váy trắng. Chị Đại, thân phận mới của chị là một nhân viên văn phòng bình thường, tính cách hiền lành, hòa nhã. Đối tượng xem mắt của chị ngồi ở phía bên trái cửa vào, bàn thứ 2. Mặc áo khoác bò, cao 1m8. Hai gã đàn ông này đều mặc áo khoác bò, chiều cao trông cũng xấp xỉ nhau. Ai mới là chồng mới của mình đây? Trong hồ sơ nói, đối tượng xem mắt của mình dịu dàng, đảm đang, xinh đẹp. Đã tìm đối tượng là để che giấu thân phận. Vậy nên chắc là anh chàng trông thông minh này rồi. Chào cô. Không ngờ lại đẹp trai thế này. Hiếm khi thấy đám đàn em của mình làm việc ra hồn được một lần. Cô ấy trông dịu dàng hơn mình tưởng. Nhưng sao cứ có cảm giác trong cô ấy hơi quen mắt nhỉ? Hình như đã gặp ở đâu rồi. Tình trạng cơ bản của tôi chắc anh cũng biết hết rồi nhỉ? Người mai mối nói em là một nhân viên văn phòng bình thường, biết nấu ăn, biết lo cho gia đình, tháo vát lại còn hiền thục nữa. Tổ chức lại mô tả mình như vậy sao? Mấy cái khoản anh ta vừa liệt kê mình chẳng biết cái nào cả. Có vấn đề gì sao? Không sai. Đúng rồi đó. Em chính là người như vậy mà. Vốn dĩ đi xem mắt cũng là để che giấu thân phận sát thủ. Càng bình thường thì càng dễ ẩn mình. Vậy còn tình trạng của anh chắc người mai mối cũng nói cho em biết rồi chứ? Vâng. Bảo vệ, không nhà không xe, hiền lành, chăm chỉ. Bảo vệ, chẳng phải mình là nhân viên bán hàng bình thường sao? Sao giờ lại thành bảo vệ rồi? Lẽ nào mình học thuộc sai hồ sơ rồi? Đường Dật là một đặc công hàng đầu. Anh không được phép phạm phải sai lầm sơ đẳng như thế này. Anh sao vậy? À, không có gì. Tôi thấy em rất tốt, hiền thục, biết lo toan, lại còn điềm đạm nữa. Quan trọng nhất là biết an phận thủ thường, không lo chuyện bao đồng. Em cũng thấy anh rất ổn. Đàn ông có tiền hay không không quan trọng, cốt yếu là tử tế, thật thà, để đỡ phải chạy lung tung khắp nơi làm ảnh hưởng đến việc tôi làm kẻ sát nhân. Rất tốt. Buổi xem mắt này diễn ra suôn sẻ hơn tôi tưởng. Tôi thấy chúng ta khá hợp nhau đấy. Hay là giờ đi đăng ký kết hôn luôn đi. Gấp gáp vậy sao? Em không còn yêu cầu nào khác à? Ví dụ như tiền sính lễ chẳng hạn. 1 đồng cũng không cần, chỉ cần anh thôi. Vậy đi thôi. Vâng. Chuyện này là sao? Đã 10 phút trôi qua rồi, sao người xem mắt vẫn chưa đến nhỉ?
Đàn ông thời nay đi xem mắt mà cũng đến muộn, đúng là tục hứng thật sự. Tôi đến đây. Dạ tốt nhất là anh nên trốn cho kỹ vào. Ta đến để lấy mạng ngươi đây. Làm tốt lắm. Dạ dưới sự yểm trợ của vợ và con anh có thể bắt đầu hành động. Đã tìm thấy nhiệm vụ mới của Chu Tước rồi. Vợ và con. Cô ta còn có cả con nữa sao? Chẳng lẽ mình xem sót tài liệu rồi? Đường Giật là một đặc công hàng đầu, sao có thể phạm phải sai lầm này chứ? Quá sơ suất rồi. Cô ôn. Vâng, con của cô là con trai hay con gái vậy? Mình chẳng phải vừa mới kết hôn sao? Đào đâu ra con cái chứ? Vừa nãy người mai mối có nhắn tin cho tôi, bảo cô là một bà mẹ đơn thân. Cô không biết sao? Thôi xong, hỏng bét rồi. Hình như trong tài liệu có ghi thật. Anh ta lại còn đặc biệt thích trẻ con nữa chứ. Nhưng giờ mình biết đào đâu ra một đứa con ngay lập tức cho anh ta đây. Là một sát thủ chuyên nghiệp, sao mình có thể để xảy ra sơ hở chết người này chứ? Anh Đường, anh thích con trai hay là con gái? Sao cũng được. Vậy thì tốt quá rồi. Em làm cái gì thế? Này, khoan đã. Như vậy thì mình hành sự sẽ không còn gì phải lo lắng nữa. Ấy, đợi một chút. Em định cùng tôi sản xuất em bé ngay bây giờ luôn hả? Chứ sao nữa? Anh còn có cách nào tốt hơn không? Người này lạ lùng thật đấy. Chẳng phải trong tài liệu nói anh ta rất yêu trẻ con sao? Đối với một đặc công, con cái chính là điểm yếu chí mạng nhất. Nhưng để qua mắt thiên hạ, ra dáng một gia đình bình thường, có một đứa con làm bình phong đúng là điều cần thiết. Cô ôn, cô đừng có đùa mấy chuyện không thực tế như thế chứ. Nếu cô cần con, tôi thực sự có cách nhanh hơn đấy. Chúng ta có thể đi nhận nuôi một đứa trẻ. Đi thôi, đến viện mồ côi. Lạ thật đấy. Đây là phụ huynh sao? Sao cảm giác khí chất lại ngầu dữ dội vậy trời? Hai vị muốn nhận nuôi trẻ con như thế nào nhỉ? Thông minh, ngoan ngoãn, biết điều, không gây chuyện. Tiểu bá vương ta đến đây. Kể từ hôm nay, ta sẽ là đại ca ở đây. Tất cả phải nghe lời ta. Ai tán thành, ai phản đối. Ôi chao, tiểu thất, đừng quậy nữa con. Mọi người dọn dẹp một chút đi. Hôm nay có một gia đình đến nhận nuôi trẻ đấy. Cái gì cơ? Cô ơi, tiểu thất cũng muốn được nhận nuôi. Cặp vợ chồng đó chỉ đích danh yêu cầu một đứa trẻ thông minh, ngoan ngoãn. Cái loại hỗn thế ma vương như tiểu thất e là vô vọng rồi. Ngoan ngoãn ư? Lại còn thông minh nữa. Chẳng phải đang nói chính là mình sao? Cô ơi, đợi con một chút. Này, mấy đứa lại đây. Cô ơi, bây giờ cô dẫn con đi gặp ba mẹ được chưa ạ? Được chứ, đi thôi. Đây là ba mẹ sao? Trông họ có vẻ nghiêm túc quá nhỉ? Nhưng mình không sợ. Mình có thể nghe thấy tiếng lòng của họ. Bất kể họ muốn một đứa trẻ như thế nào, mình đều cân được hết. Anh Đường, chị Ôn, đây đều là những đứa trẻ ngoan ngoãn nhất viện chúng tôi đấy ạ. Một tóc kiểu này đau đầu quá đi. Cái váy này cũng vướng víu thật. Đứng mãi mỏi hết cả chân. Ngoan ngoãn chỉ là yêu cầu cơ bản nhất. Với một đặc công mà nói, việc giao tiếp với bất kỳ ai cũng cần phải nhanh gọn và hiệu quả. Đặc công, dù mình cần một đứa trẻ để che giấu thân phận sát thủ của mình, nhưng mình đã bao giờ làm mẹ đâu. Anh Đường muốn tìm một đứa trẻ ngoan ngoãn chắc chắn là để tiện cho mình chăm sóc thôi. Sát thủ ư? Ba là đặc công, mẹ là sát thủ. Thật sự là còn kịch tính hơn cả phim hoạt hình nữa. Tiểu thất thích lắm. Bạn nhỏ ơi, sao thế con? Ba mẹ ơi, ba mẹ chọn con đi. Con không chỉ nghe được ba mẹ nói, mà còn nghe thấy rõ mồn một luôn đấy. Anh Đường, đây là tiểu thất. Con tên là Tiểu Thất. Con thông minh, ngoan ngoãn và rất biết điều ạ. Con muốn làm con của ba mẹ. Váy vóc sạch sẽ, đầu tóc gọn gàng. Đứa trẻ này trông thật sự hoàn hảo, rất đúng tiêu chuẩn của chúng ta. Trước mặt bao nhiêu đứa trẻ khác mà vẫn dũng cảm giơ tay, hoàn toàn tự tin.
Sau này nếu thực sự gặp phải tình huống nguy hiểm chắc con bé cũng không hoảng loạn đâu nhỉ. Đúng là một đứa trẻ hoàn hảo. Nhưng dù có như vậy, cũng không được chủ quan. Mọi vẻ bề ngoài đều có tính đánh lừa. Cần phải tiếp tục xác nhận lại. Được rồi, tiểu thất, cho dù con rất tự tin, thì ba mẹ vẫn phải đưa ra vài câu hỏi để kiểm tra con. Không biết con có trả lời đúng được không? Không thành vấn đề ạ. Mọi bài kiểm tra ở diện mồ côi, con đều đạt điểm tối đa. Mình nghe được cả đáp án trong đầu họ. Sao mà sai cho được chứ? Một khẩu súng ngắn cỡ nòng 9mm bắn một mục tiêu di động ở khoảng cách 250m. Kể từ lúc bóp còn mất bao lâu để trúng mục tiêu? Ba Điệp Viên ơi, ba ra cái đề gì vậy hả? Con chỉ là một đứa trẻ, sao có thể biết đáp án được chứ? Anh Đường, súng ngắn bắn trúng mục tiêu gì chứ? Chẳng phải anh là nhân viên bảo vệ sao? Bảo vệ mà cũng được trang bị súng mà. Chết tiệt, hỏng rồi. Lỡ tay một chút mà nói tuột cả đề huấn luyện ra ngoài rồi. Giờ phải làm sao đây? Mình bị lộ rồi sao? Cái đó. Đây là câu hỏi lúc nãy anh thấy trên xe. Một bài toán đố thấy hay nên mang ra đố thử thôi. Hóa ra là vậy sao? Em cứ tưởng anh Đường đây thường xuyên dùng súng cơ đấy. Tất nhiên rồi, đã là một điệp viên, ngoài việc ngụy trang thì bắn hạ mục tiêu là kỹ năng cơ bản nhất. Tôi phải dùng những kỹ năng này để tóm sống tên trùm sát thủ. Chu Tước, nổ súng, tóm sống tên trùm. Ba ngầu quá đi mất. Mặc dù dựa theo công thức mình có thể tính toán nhanh ra kết quả là 0,33 ms giây, nhưng câu hỏi kiểu này đối với một đứa trẻ thì đúng là quá khó. Không tính ra được cũng là chuyện thường. 0,33 ms giây. Nhưng loại câu hỏi này con nít làm sao mà trả lời cho nổi chứ? Trả lời được mới là có vấn đề đấy. May mà tiểu thất nhận được. Nếu không thì khả năng nghe được tiếng lòng của người khác của tiểu thất sẽ bị lộ mất. Nhìn phản ứng vừa rồi của cô Ôn, chắc là cô ấy bị dọa cho khiếp vía rồi. Xem ra để đóng vai một người chồng, người cha tốt mà không để lộ sơ hở cũng khó thật đấy. Thật là nan giải mà. Cái đó, câu hỏi này đối với một đứa trẻ đúng là hơi quá sức rồi. Cô Ôn, hay là em ra một câu nào phù hợp với con bé hơn đi. Em à, dù sao con bé cũng chỉ là trẻ con, mình phải ra đề nào bình thường một chút tránh làm con bé hoảng sợ, đồng thời không để lộ thân phận sát thủ của mình. Tiểu thất, nếu dùng một con dao găm quân dụng rạch đứt yết hầu của một mục tiêu nặng 100 cân thì mất bao lâu hắn mới tắt thở? Rạch đứt yết hầu. Toàn là câu hỏi kiểu gì thế này? Hai người họ có đúng là phụ huynh bình thường không vậy? Sao thế? Câu hỏi tôi ra khó hiểu đến thế sao? Một gái ngoan suốt ngày ngồi văn phòng như cô ấy, sao mở miệng ra là dao găm rồi lại còn mưu sát thế kia? Cô ấy chắc chắn không đơn giản như vẻ bề ngoài rồi. Sao anh Đường lại nhìn mình bằng cái ánh mắt đó? Lẽ nào anh ta cũng bắt đầu nghi ngờ mình rồi sao? Hai vị phụ huynh, hay là để tôi ra đề kiểm tra tiểu thất giúp hai người nhé. Vâng, thưa cô, trăm sự nhờ cô. Tiểu thất, 9 trừ 6 bằng mấy nào? 9 trừ 6. Đây đã là câu hỏi dễ nhất trần đời rồi. Không lẽ đến mức này mà con bé cũng không tính ra được sao? Sao lại là toán đố chứ? Con có biết số má gì đâu. Ngón tay đếm không có đủ luôn á. Toan thật rồi bà Bu ơi. Dễ thế này mà cũng không tính nổi sao? Xem ra con bé không được thông minh như vẻ bề ngoài rồi. 9 trừ 6 bằng 3. Hóa ra mấy phép cộng trừ trong phạm vi 10 mới là những thứ mà trẻ con thường hay học. Đúng rồi, bằng 3. Số 3 viết thế nào nhỉ? Thôi xong đời con rồi. Mình quên mất là tiểu thất còn chẳng biết tính toán nói gì đến chuyện viết chữ cơ chứ. Không được, hôm nay mình nhất định phải tiễn tiểu thất đi cho bằng được. Chứ cứ để con bé ở đây xưng hùng xưng bá mãi thì chẳng còn gia đình nào dám đến nhận nuôi trẻ nữa đâu. Tiểu thất, là số 3 đó. Mau viết đi con. Dạ. Đúng là số 3 rồi. Bà ơi, mẹ ơi, hai người xem. Tiểu thất giải được rồi này. Mặc dù chữ nghĩa trong có hơi 3 chấm một chút, nhưng khả năng tính nhẩm của con bé thì không có vấn đề gì đâu. Chỉ số thông minh cũng rất ổn. Để nhanh chóng che giấu thân phận và thực hiện nhiệm vụ, mình không thể lo nghĩ nhiều thế được nữa.
Thưa cô, chúng tôi chọn con bé. Cô ôn, em thấy sao? Em không có ý kiến. Dù sao cũng chỉ cần một đứa trẻ để ngụy trang, miễn là trông giống một người bình thường, có con là được rồi. Ba là đặc công, mẹ là sát thủ, lại còn phải giấu giếm thân phận với nhau nữa. Cái gia đình này thú vị quá đi mất. Tiểu Thất thích lắm. Từ nay về sau, Tiểu Thất đã có một mái ấm rồi. Nhiệm vụ tìm con cái chính thức hoàn thành, đã có thân phận người bình thường rồi. Việc tiếp theo là tóm sống sát thủ. Chu Tước, việc lập một gia đình để ẩn mình coi như đã xong xuôi. Tối nay mình sẽ liên lạc với tổ chức sẵn sàng mọi lúc để tiêu diệt tên đặc công số 1 kia. Dạ ưng. Bà, mật danh là Dạ ưng, muốn bắt sống Chu Tước, mà mẹ chính là Chu Tước, lại muốn mưu sát Dạ ưng. Thế chẳng phải là ba định xử mẹ, còn mẹ định thịt ba sao? Gia đình Tiểu Thất vừa mới có được sắp tan đàn xẻ nghé rồi ư? Con không muốn đâu. Con bé này sao thế nhỉ? Tiểu Thất không muốn. Rồi sao ba mẹ đâu? Tiểu Thất khó khăn lắm mới có nhà mà. Tiểu Thất không muốn bị bỏ lại đâu. Anh Đường, cô ôn, hai người mau đưa Tiểu Thất về nhà đi thôi. Vâng, được ạ. Tâm tư của trẻ con đúng là khó đoán thật đấy. Vậy tôi không tiễn hai người nữa nhé. Anh chị cần điền địa chỉ cư trú vào đây. Phía viện sẽ có người đến thăm hỏi định kỳ. Thôi xong, hai đứa mình còn chưa kịp tìm nhà nữa. Giờ phải làm sao đây? Cứ viết theo địa chỉ này đi. Được rồi. Anh Đường, sao anh bảo chưa có nhà? Anh vừa liên hệ với bên môi giới nhà đất xong. Là một đặc công chuyên nghiệp, mình phải luôn chuẩn bị sẵn sàng cho mọi tình huống bất ngờ có thể xảy ra. Ứng phó tình huống bất ngờ sao? Ba ngầu quá đi mất. Được rồi, Tiểu Thất, chúng ta về nhà thôi con. Tiểu Thất ở đâu cũng được hết ạ. Nhưng ba và mẹ phải hứa với Tiểu Thất một chuyện, nhất định không được rời xa nhau, và tuyệt đối không được bỏ rơi Tiểu Thất nhé. Được. Dù sao cũng chỉ là đóng giả cha con thôi. Chỉ cần hoàn thành nhiệm vụ là mình có thể đưa con bé trở về rồi. Ba nói dối, miệng thì đồng ý cho hay, nhưng trong lòng vẫn cứ muốn đưa Tiểu Thất đi. Đã như vậy rồi thì Tiểu Thất sẽ khiến cho ba và mẹ mãi mãi không bao giờ phát hiện ra thân phận thật của nhau. Như vậy ba sẽ không đưa Tiểu Thất đi nữa đâu. Tiểu Thất đúng là một thiên tài mà. Căn hộ này hướng Nam Bắc thông thoáng, gia dụng đầy đủ, điện nước tôi bao trọn gói luôn, đảm bảo hai người chỉ việc xách vali vào ở thôi. Tường là tường đặc, không có thiết bị nghe lén. Tầm nhìn rất tốt, dưới lầu lại có trung tâm thương mại, rất thuận tiện để ẩn mình và rút lui nhanh chóng. Ba chuyên nghiệp quá đi. Đúng là kỹ năng trinh sát của đặc công có khác, đỉnh của chóp luôn. Cái điệu bộ này của anh ta nhìn kiểu gì cũng giống như đang gõ tường để đo độ dày và quan sát điểm bắn tỉa vậy. Anh ta thật sự chỉ là nhân viên bảo vệ thôi sao? Anh Đường, có phải anh đang quan sát địa hình với kiểm tra máy nghe lén không đấy? Sao cô ấy lại hỏi như vậy? Chẳng lẽ cô ấy cũng là người trong nghề sao? Nhìn một cái là thấu sạch chiêu thức của mình luôn. Cái đó, ba ơi. Ba nè, ba đang xem dưới lầu có cái trung tâm thương mại xịn lắm. Sau này mẹ có muốn mua quần áo mới thì cứ bảo Tiểu Thất đi cùng mẹ nhé. Hóa ra là vậy. Không ngờ là anh lại tâm lý đến thế đấy. À thì, nhưng mà cô ôn này, sao cô lại liên tưởng đến việc tôi đang quan sát địa hình với kiểm tra máy nghe lén vậy? Chẳng lẽ cô đã từng thấy qua rồi sao? Thôi xong, lỡ tay một cái là để lộ luôn nghề tay trái rồi. Là một sát thủ, đây là kỹ năng cơ bản nhất mà. Nhưng giờ mình phải giải thích thế nào đây? Điệp Viên ạ? Đúng, là gia đình Điệp Viên đó. Trong phim hoạt hình kia người ta diễn y như vậy luôn. Mẹ nghe xong câu chuyện, con kể cho mẹ nghe thế là mẹ nhớ kỹ luôn. À đúng. Chính là như vậy đó. Ba ơi, ba định vạch trần mẹ, rồi sau đó gửi Tiểu Thất lại viện mồ côi sao? Ba bỏ cuộc đi. Tiểu Thất không có ngốc thế đâu. Không khí gia đình anh chị đúng là vui thật. Đứa trẻ thông minh thế này chắc chắn là nhờ cách giáo dục của hai người rồi. Tất nhiên rồi, con lúc nào cũng là con ngoan của ba mẹ mà. Anh thấy căn nhà này tuyệt vời lắm. Bà xã, Tiểu Thất, chúng ta chốt ở đây nhé. Vâng, em cũng thấy. Được à? Vất vả cho anh quá. Để chúng tôi tự lo liệu là được rồi. Cảm ơn anh nhé. Không tiễn nha. Bất kỳ sự nghi ngờ nào cũng có thể dẫn đến mất mạng trước mặt người ngoài. Chúng ta phải thể hiện cho ra dáng một gia đình ba người thực thụ.
Một gia đình 3 người thực thụ. Cô ôm. Tiểu thất, chúng ta dọn dẹp phòng ốc thôi nào. Được à? Dọn dẹp sạch sẽ xong, ngày mai mình phải đi điều tra tung tích của Chu Tước. Dạ anh nhất định phải nâng cao cảnh giác. Sự tồn tại của một sát thủ hàng đầu như vậy đối với tổ chức là một mối đe dọa cực lớn. Bận rộn cả ngày trời, cuối cùng cũng ổn định chỗ ở rồi. Ngày mai mình sẽ bắt đầu truy tìm tung tích của Dạ Lần này mình phải đích thân tiễn hắn lên đường, để tránh gây thêm cho tổ chức những rắc rối lớn hơn. Ba và mẹ lại bắt đầu điều tra lẫn nhau rồi. Tiểu thất nhất định phải cố gắng giúp họ giữ bí mật thân phận. Đồ của anh, thanh toán khi nhận hàng. Tổng chi phí 18 đồng 2 hào 3 xu. Cảm ơn nhé, 18 đồng 2 hào 3. Dịch giúp tôi với 6 giờ 23 phút tối liên lạc với tổ chức. Vâng, được, chúc anh một ngày vui. Chẳng phải chúng ta vừa mới chuyện đến sao? Anh Đường, anh đã đặt mua đồ dao tới rồi à? Anh gọi dao hàng hỏa tốc ấy mà. Dù sao thì chúng ta cũng vừa mới nhận nuôi tiểu thất. Đây là đồ chơi cho con bé. Đồ chơi sao? Hóa ra là vậy. Xem ra anh Đường thực sự rất thích trẻ con nhỉ. Ngại quá, em đi nghe điện thoại một chút nhé. Được. Tổ chức mù thế này rồi mà còn gửi tin nhắn cho mình. Chắc hẳn là đã tra ra được tung tích của Dạ rồi. Mình phải tranh thủ thời gian ra tay thôi. Tám giờ tối mai, buổi chiêu thương của tập đoàn Thiên Hải. Ông chủ tập đoàn luôn là mục tiêu ám sát của Chu Tước. Lần này cô ta chắc chắn sẽ xuất hiện. Mình cũng phải đi. Đây là cơ hội tốt nhất để tóm gọn cô ta. Đồ chơi ba mua cho tiểu thất nặng quá đi mất. Cái này xịn sò chưa kìa. Súng lục. Đúng là không hổ danh 3 điệp viên. Món đồ chơi này trông ngầu thật đấy. Tiếng gì thế? Con vừa mới lỡ tay làm vỡ bình hoa rồi ạ. Hóa ra là bình hoa à. Mẹ còn tưởng là tiếng súng chứ. Cạnh của mảnh vỡ có vết đạn sượt qua. Con bé này thật là dùng súng lục để bắn sao. Phải mau chóng dọn dẹp hiện trường thôi. Cô ôm. Để tôi dọn dẹp giúp tiểu thất cho. Em cứ đi làm việc của mình đi. Vâng, vậy làm phiền anh nhé. Phải lập tức khóa đống trang bị này lại mới được. Không thể để tiểu thất nghịch nữa. Đồ chơi ba mua chẳng vui tí nào. Tiểu thất không chơi nữa đâu. Chị họ, tin tức mới nhất vừa nhận được. 8 giờ tối mai tại buổi chiêu thương của tập đoàn Thiên Hải, Dạ cũng sẽ xuất hiện. Nhân cơ hội này, hãy cự hắn đi. Để không bị nghi ngờ, chị nên mang theo một bạn đồng hành nam. Cái gã chồng hờ vừa mới kết hôn của chị đó. Dù hay có thể dùng hắn để làm bình phong che mắt. Chị biết rồi. Anh Đường. Anh Đường ơi, tối mai anh có rảnh không? Tối mai sao? Mấy giờ vậy em? 8 giờ. 8 giờ sao? Trùng hợp thế nhỉ? Sao vậy anh? Trùng với giờ hội nghị xúc tiến đầu tư tôi định đi. Không có gì đâu. Em cần anh giúp gì không? Công ty em ngày mai có một buổi tiệc tối. Anh có thể đi cùng em tham gia được không? Tiệc tối sao? Ở đâu thế em? Không lẽ lại là tập đoàn Thiên Hải đấy chứ? Nghĩ sao trong anh ấy có vẻ miễn cưỡng thế nhỉ? Thôi kệ, vốn dĩ mình muốn anh ấy đi cũng chỉ là để giúp mình tạo một bằng chứng ngoại phạm thôi. Nếu anh ấy không muốn thì mình sẽ tính cách khác. Nếu anh bận thì thôi vậy. Nghĩ đi dự tiệc cùng vợ nghe chừng là một lý do ngoại phạm tuyệt vời. Có thể che mắt thiên hạ rất tốt để mình tóm gọn Chu Tước. Nhưng sao công ty cô ấy lại chọn đúng thời điểm này cơ chứ? Thôi bỏ đi, được. Anh đi được.
Nhưng có thể anh sẽ đến muộn một chút, vì tối mai công ty bắt anh tăng ca. Ồ, hóa ra là vậy, không sao đâu, em đợi anh được mà, tốt quá. Đành phải tranh thủ thời gian, giải quyết nhanh gọn. Chỉ cần bắt được Chu Tước là mình có thể rút lui ngay lập tức để đi dự tiệc cùng cô Ôn. Nghĩ tuyệt quá, tận dụng lúc anh Đường chưa đến để tranh thủ khoảng trống này xử đẹp Dạ Ưng. Đúng là kế hoạch không một kẽ hở. Ba và mẹ sắp đến cùng một nơi để xử đẹp lẫn nhau kìa. Tiểu Thất không thể làm ngơ được, Tiểu Thất cũng muốn đi. Ba mẹ đi ra ngoài thì cho Tiểu Thất đi với nhé. Nhưng ba phải đi làm mà, đi xử người ta thế này sao mà dắt theo trẻ con được chứ. Hành động không được phép xảy ra bất kỳ sai sót nào. Mang theo đứa trẻ chẳng khác nào tự rước thêm phiền phức. Tiểu Thất ngoan nào, đợi ba mẹ làm xong việc sẽ về nhà chơi với con nhé. Ôi, con cô đơn quá đi mất. Ba mẹ đều đi hết rồi. Tiểu Thất ở nhà chẳng có ai thương. Ba mẹ muốn đi chơi mà không thèm dắt Tiểu Thất theo. Chắc là dắt người khác đi chứ gì. Nghĩ tổ chức chẳng nói với mình là trẻ con lại khó chịu đến thế. Đây đúng là việc thử thách nhất từ khi làm đặc công đến giờ. Cô Ôn này, hay là mình dắt Tiểu Thất đi dự tiệc luôn đi. À, trước khi anh làm xong việc, để Tiểu Thất tạm thời đi cùng em trước. Toi rồi, mấy chuyện thanh toán này không thể để trẻ con nhìn thấy được. Mẹ cứ yên tâm, con sẽ bịt mắt lại mà. Mẹ ơi, con không thấy gì hết đâu. Tuyệt đối sẽ không gây phiền phức cho mẹ đâu ạ. Dù không được ra tay trước mặt con trẻ, nhưng nếu cứ khăng khăng từ chối chắc chắn sẽ bị nghi ngờ. Đành phải đồng ý trước vậy. Được rồi, vậy con nhất định phải ngoan ngoãn nghe lời, không được chạy lung tung đâu đấy. Tuyệt quá, chỉ cần Tiểu Thất được đi dự tiệc là có thể giúp ba mẹ tha cho nhau rồi. Chị họ, em đến hội trường rồi. Các khách mời đang vào tiệc, vẫn chưa thấy bóng dáng của Dạ Ưng. Đừng lơ là cảnh giác, tiếp tục theo dõi đi. Là đặc công số một thế giới. Sở trường của Dạ Ưng chính là cải trang. Hắn chắc chắn sẽ hóa trang để trà trộn vào đám đông. Bà hóa trang thành khách mời kìa. Đỉnh thật sự là ai vậy nhỉ? Tiểu Thất, mình vào thôi con. Xin vui lòng xuất trình thư mời. Là một sát thủ thần xuất quỷ nhập, Chu Tước chắc chắn sẽ trà trộn vào khách mời để lẻn vào nội bộ tập đoàn. Tiếc là cô ta lại đụng phải đặc công số một tinh thông cải trang như tôi. Cô ta không có cửa nào mà lọt lưới được đâu. Xin chào, vui lòng xuất trình. Cô Ôn, sao lại là mọi người? Anh Đường, sao anh lại ở đây? Ba là đặc công số 1 mà lại giả làm bảo vệ kìa. Chẳng phải anh nói là phải tăng ca ở công ty sao? Con biết rồi, ba chính là đang tăng ca ở đây nè. Ở đây có rất nhiều cô chú. Nhiệm vụ của ba chính là bảo vệ họ đó. Đúng rồi. À, đúng là như vậy. Thế nên làm bảo vệ, tăng ca cho công ty chính là chịu trách nhiệm đón tiếp khách ở cửa. Hay là mình tìm lý do nào thuyết phục hơn nhỉ? Nhìn bộ dạng cô ấy chắc chắn là nghi rồi. Hóa ra là vậy. Cô ấy tin rồi kìa. Vậy nếu đã như thế, hai mẹ con em vào trước đây. Đợi một chút, cô Ôn này, không phải cô nói công ty có một buổi tiệc sao? Đây không lẽ chính là công ty của cô đấy chứ? Đúng vậy, em làm việc ở đây mà. Cô ta hóa ra lại là nhân viên của tập đoàn Thiên Hải. Lúc điều tra trước đây sao mình lại không chú ý đến điểm này nhỉ? Đường Giật, sự cảnh giác của anh không được phép thấp như thế này nữa. Mời vào. À, chị họ. Đây chính là con gái mới nhận nuôi của chị sao? Đáng yêu quá đi. Con chào dì ạ. Lại đây nào Tiểu Thất. Tiểu Thất, bánh ngọt ở đây ngon lắm đấy. Con nếm thử đi. Chuyện ám sát như thế này tuyệt đối không được để trẻ con nhìn thấy. Chúng ta phải nhanh chóng tìm ra Dạ Ưng, tiêu diệt hắn càng sớm càng tốt. Khách mời vào hội trường tất cả đều không có vấn đề gì. Xem ra Chu Tước không chọn cách vào cửa như thế này. Nhưng em đã ở hội trường này suốt bấy lâu nay mà vẫn chưa hề phát hiện bóng dáng của Dạ Ưng. Có điều em luôn cảm thấy có ai đó đang theo dõi chúng ta từ trong bóng tối. Là ảo giác của mình sao? Tôi cũng thấy vậy. Nhìn bề ngoài thì đám quan khách này trông có vẻ giống người bình thường, nhưng ánh mắt và động tác của họ rõ ràng là đã qua huấn luyện bài bản.
Chẳng lẽ kế hoạch của chúng ta đã bị bại lộ rồi sao? Đội bảo vệ của chủ tịch tôi cũng đã rà soát qua rồi, không hề thấy Chu Tước. Rõ. Cũng không trà trộn vào đội bảo vệ. Vậy thì cô ta định thực hiện vụ ám sát bằng cách nào? Xin lỗi nha, cô không sao chứ? Bảo vệ ở đâu ra thế này? Ai cho phép anh vào hội trường hả? Làm hỏng váy của bà đây rồi. Anh có đền nổi không? Ba bị người ta đánh rồi. Vì nhiệm vụ tốt nhất là không nên quá gây chú ý. Thôi, nhịn vậy. Người đẹp, tôi xin lỗi, là lỗi của tôi. Tôi có thể đền cho cô một chiếc váy mới. Đền? Anh lấy cái gì mà đền? Định dùng tiền lương 3.000 tệ một tháng của anh để đền à? Hay là định dùng chút nhan sắc thảm hại này để đền đây? Cái người đàn bà này dám ăn hiếp ba mình sao? Người đẹp, xin hãy tự trọng. Cái đồ bảo vệ nhà anh mà cũng dám cãi lại à? Mẹ ngầu quá đi. Cô là ai mà dám đánh tôi hả? Dù mình kết hôn với anh Đường chỉ là để che giấu thân phận, nhưng nếu vụ hỗn loạn này cứ tiếp tục diễn ra, chắc chắn sẽ khiến Dạ Ưng nảy sinh cảnh giác. Lúc đó muốn ra tay sẽ rất khó, nên mình buộc phải ra tay ngăn chặn. Cô không cần biết tôi là ai đâu. Cô chỉ cần biết điều này thôi. Cô không có tư cách đụng vào người đàn ông của tôi. Người đàn ông của cô? Tên bảo vệ này là chồng cô sao? Tôi nói rồi, tốt nhất là cô nên tôn trọng anh ấy một chút. Nếu không, tôi không ngại tiễn cô đi chầu ông vải đâu. Tôi sai rồi. Ôi dạ, nhìn cô xem. Phải chi xin lỗi sớm hơn thì có phải là em chuyện rồi không? Giải tán thôi nào. Cảm ơn cô ô. Thật không ngờ cô lại có thân thủ phi phàm như vậy. Vậy sao? Mình đã cố kiềm chế lắm rồi mà. Dù cô ấy đã giải dây cho mình, nhưng những đòn chế chiến đấu đó lại chuẩn xác đến kinh ngạc. Nếu không phải được huấn luyện bài bản thì không thể nào có phản xạ nhanh đến thế được. Ba bắt đầu nghi ngờ thân phận của mẹ rồi. Tiểu thất phải giúp mẹ lấp liếm chuyện này mới được. Mẹ ơi, đây chính là mấy động tác yoga mẹ tập dạo trước đúng không? Yoga sao? Đúng rồi đó, dạo trước mẹ hay tập theo tivi suốt mà. Đúng không mẹ? À đúng rồi. Là vậy đó, yoga của em luôn chú trọng lấy tĩnh chế động. Thấy cô ta kích động quá, nên em mới ra tay giúp cô ta hạ hỏa chút thôi. Cứu mạng với, cái lý do này nghe gượng ép quá đi mất. Không biết có qua mắt được anh ấy không nữa. Thật hay giả vờ không còn quan trọng nữa. Điều cấp bách nhất lúc này là phải tìm ra tung tích của Chu Tước. Nhưng vụ hỗn loạn vừa rồi chắc chắn đã khiến Chu Tước cảnh giác. Không biết cô ta còn ở đây hay đã rút lui rồi. May mà có tiểu thất giải vây giúp. Thời gian không còn nhiều nữa, mình phải nhanh chóng tìm ra dấu vết của Dạ Ưng. Dạ Ưng, hành tung của anh đã bị lộ rồi. Rút lui mau. Rút lui cái gì? Tại sao chứ? Tôi vẫn chưa tìm thấy bất kỳ dấu vết nào của Chu Tước. Sao có thể bị lộ được? Không phải Chu Tước, mà là người của băng rắn độc cũng đang nhắm vào anh đấy. Chị ơi, em vừa nhận được tin. Ở đây không chỉ có mỗi Dạ Ưng mà còn có cả người của băng rắn độc nữa. Cái gì? Băng rắn độc sao? Cái thế lực thứ ba luôn lẫn vợn giữa chúng ta và Chu Tước đó ư? Chúng đến đây làm gì? Bao năm qua, băng rắn độc luôn nhìn tổ chức như hổ rình mồi, luôn lăm le tìm cơ hội để thay thế cuộc vui ngày hôm nay. Chẳng lẽ cũng là do bọn chúng làm sao? Chị à, nếu chị cứ tiếp tục hành động có thể sẽ bị chúng ám toán đấy. Băng rắn độc xưa nay luôn muốn tọa sơn quan hộ đấu giữa chúng ta và Chu Tước để ngư ông đắc lợi, chắc chắn sẽ rất nguy hiểm. Rút thôi, không được. Khó khăn lắm tôi mới có được cơ hội này để tiêu diệt Dạ Ưng. Tôi tuyệt đối không thể ra về tay trắng. Băng rắn độc cái quái gì chứ? Kẻ nào ngáng đường tôi chỉ có con đường chết. Hôm nay là cơ hội tốt nhất để tóm gọn Chu Tước. Tôi không thể bỏ cuộc. Chuyện đã đến nước này, chỉ còn cách dẹp loạn bọn rắn độc này trước thôi. Ba và mẹ sắp đi đánh kẻ xấu rồi. Hồi hộp quá đi mất. Ô này, tôi đột nhiên có chút việc cần phải đi xử lý ngay. Em cứ cùng tiểu thất đợi anh ở đây một lát nhé. Ơ kìa, khoan đã. Mình không thể ngồi yên chờ chết. Được phải đánh nhanh thắng nhanh, tiêu diệt sạch sành xanh bọn rắn độc này. Tiểu thất, con ở đây đợi mẹ một lát có được không? Mẹ ra ngoài giải quyết chút việc. Lát nữa mẹ sẽ quay lại đón con nhé. Tiểu thất không chịu đâu. Con không ngồi yên một chỗ được đâu. Tiểu thất muốn đi xem ba mẹ đánh kẻ xấu cơ.
Dạ Quả nhiên là anh. Băng rắn độc. Chúng ta xưa nay nước sông không phạm nước giếng. Lần này các người lại cố tình can thiệp vào việc tôi vây bắt Chu Tước, rốt cuộc là muốn gì đây? Mấy cái ân oán giữa anh và Chu Tước tôi chẳng mảy may quan tâm. Có điều, nhân cơ hội ngàn năm có một ngày, nếu có thể tiễn cả hai người xuống suối vàng, thì băng rắn độc của tôi chẳng phải sẽ một bước lên mây sao? Đúng là si tâm vọng tưởng. Người đâu? Ra tay. Đây chính là cái giá cho việc dám ngáng đường tôi. Ba ngầu quá đi. Hóa ra thế giới bên ngoài, viện mồ côi lại kịch tính thế này. Tiểu Thất thích lắm luôn. Ngươi có biết cái kết của kẻ dám đối đầu với băng rắn độc không? Xử nó cho tao. Ở nơi có trẻ con mà còn dám đánh lén ta. Ngươi có còn nhân tính không hả? Một sát thủ mà cũng bày đặt quan tâm mấy chuyện đó sao? Dĩ nhiên là tôi quan tâm rồi. Tôi và lũ người trong băng rắn độc các người không giống nhau. Tôi không bao giờ sát hại người vô tội. Yên tâm đi, ái nghiện một chút thuốc độc tôi chế tác dụng nhanh lắm. Mẹ đúng là vừa thanh lịch vừa đáng sợ. Tiểu Thất, sau này phải ngoan ngoãn hơn một chút mới được. Xử lý xong mục tiêu tiếp theo. Dạ Dọn dẹp chướng ngại vật, tiếp tục truy sát Chu Tước. Ba và mẹ sắp quay lại sảnh tiệc rồi. Tiểu Thất cũng phải mau chóng quay lại thôi. Không thể để ba mẹ phát hiện chuyện con lén chạy ra ngoài. Nếu không thì bí mật con có thể nghe thấy tiếng lòng của người khác sẽ bị lộ mất. Anh Đường, sao anh lại ở đây? Anh Đường, sao anh lại ở đây? Cô ôn, chẳng phải tôi đã bảo cô và Tiểu Thất đợi tôi một lát ở đó sao? Tiểu Thất đâu rồi? Thôi xong, Tiểu Thất đang ở sảnh tiệc một mình. Con bé đang gặp nguy hiểm. Tiểu Thất, có gì thì cứ nhắm vào tôi đây này. Thả đứa trẻ ra. Thật là một gia đình ấm áp quá nhỉ. Muốn cứu con các người à? Vậy thì lấy mạng của mình ra mà đổi lại đi. Ba ơi, mẹ ơi, cứu con. Khốn thật, dù ra tay là sẽ bị lộ thân phận, nhưng trong tình cảnh này không thể lo nhiều như thế nữa rồi. Không sát hại người vô tội là nguyên tắc cuối cùng của tôi. Tiểu Thất vẫn chỉ là một đứa trẻ, không một ai được phép làm hại con bé. Tiểu Thất đừng sợ, mẹ sẽ cứu con. Cô ôn, cô đang làm gì thế? Anh Đường, anh chẳng phải cô ấy là nhân viên văn phòng bình thường sao? Sao lại biết múa dao thế kia? Anh ta chẳng phải chỉ là bảo vệ thôi sao? Lấy súng ở đâu ra thế? Anh Đường, anh... Cái này là đồng nghiệp ở đội bảo vệ cho tôi mượn đấy. Vậy à? Ồ, còn cái này của tôi là con dao gọt hoa quả tôi tiện tay lấy trên bàn ăn thôi. Hai người còn diễn kịch cái gì nữa? Chẳng phải hai người là... Ngươi nói cái gì? Khốn thật. Khí chất của họ sao lại áp đảo đến thế này? Buông tay ra. Các người còn đứng ngay ra đó làm gì? Còn không mau tóm gọn hai đứa chúng nó lại. Thân thủ của anh Đường chuyên nghiệp thật đấy.
Chết tiệt, không giấu được nữa rồi. Ngại quá, tôi bỗng nhiên thấy hắn ta vọt ra từ phía này. Sao anh ta lại có biểu cảm đó nhỉ? Chẳng lẽ thân thủ của mình lại bị lộ nữa rồi sao? Thật ra tôi không chỉ biết chút yoga, mà còn có chút nền tảng vũ đạo nữa. Nhìn cái mặt kia, chắc chắn là vẫn chưa tin mình rồi. Chết tiệt, lộ rồi. Phe này hết đường chối cãi. Anh Đường, có chuyện gì vậy? Phải nhanh chóng đánh lạc hướng sự chú ý của ba mới được. Không thể để ba phát hiện ra mẹ là sát thủ. Ba ơi, mẹ ơi, cứu con với. Cô ôm. Cảm ơn. Cảm ơn em. Lúc nãy đã cứu anh. Vâng, chuyện nhỏ thôi mà. Tuyệt quá, tình cảm của ba và mẹ đang tiến triển tốt rồi. Đừng mà, đừng hại tôi. Băng rắn độc, đứa nào cho các người cái gan làm loạn đến mức này hả? Nói, ai là kẻ đứng sau giật dây? Tôi cũng chỉ là kẻ làm thuê thôi. Anh, đừng làm khó tôi nữa. Tôi hỏi lại lần cuối, ai sai khiến? Không. Dù thế nào đi nữa, kẻ nào đã thấy thân phận của ta đều phải bị diệt khẩu. Nhưng mấy chuyện này không được để trẻ con nhìn thấy, không để tiểu thất nhìn thấy. Ba đang lo lắng cho tiểu thất kìa. Ngươi không muốn nói cũng không sao. Kẻ đứng sau đó, sớm muộn gì ta cũng lùng ra thôi. Ba và mẹ, từ lúc về nhà đến giờ, chẳng ai thèm nói với ai câu nào. Kế hoạch tóm gọn Chu Tước thất bại thảm hại rồi. Sự phá đám đột ngột của băng rắn độc đã làm hỏng hết kế hoạch của mình. Cũng may là thân phận của mình chưa bị lộ. Tiếp theo, hành động bắt giữ Chu Tước phải cẩn thận hơn mới được. Lần này vẫn chưa hạ được Dạ Ưng, thật là đáng tiếc. Phải giải quyết cái rắc rối này trước thì mới tiếp tục hành động được. Cô ôm. À, anh nói trước đi. Cũng không có gì. Tối nay hai mẹ con chắc là sợ lắm rồi. Sau này em và tiểu thất có ra ngoài thì phải chú ý an toàn nhé. Dù sao họ cũng chỉ là người bình thường. Tốt nhất là đừng để họ dính vào mấy vụ rắc rối này. Anh cũng vậy. Tuy tôi và anh Đường kết hôn chỉ là để che giấu thân phận sát thủ của mình, nhưng tôi vẫn không hy vọng một người vô tội như anh ấy bị tổn thương. Ba và mẹ không còn hằn học với nhau nữa rồi. Tốt quá, tiểu thất sẽ không bị gửi trả lại viện mồ côi đâu. Ba mẹ có thể làm hòa là nhờ công lớn của tiểu thất đó nha. Hôm nay cũng mệt rã rời cả ngày rồi, nghỉ ngơi sớm thôi nào. Tiểu thất muốn ba mẹ ngủ cùng tiểu thất cơ. Tiểu thất ngủ một mình không được đâu. Ba mẹ ơi, ngủ cùng tiểu thất đi mà. Cái này, chúng ta chỉ là kết hôn tạm thời thôi mà. Trước khi cưới đâu có nói là sẽ có vụ này chứ. Tiểu thất à, lại đây, ba ngủ cùng con nhé. Mẹ hôm nay mệt cả ngày rồi, chúng ta nên để mẹ nghỉ ngơi thật tốt. Con không chịu đâu, con cứ muốn cả ba và mẹ ngủ cùng con cơ. Đúng là trẻ con, còn khó đối phó hơn cả sát thủ. Tiểu thất, mẹ ơi nhìn kìa, ba mắng con kìa. Được rồi mà. Anh Đường này, tối nay chúng ta cứ ngủ cùng tiểu thất đi. Ba mẹ ơi, hai người mau lên giường đi. Cô ôm này, vâng, cô yên tâm đi. Tối nay chúng ta chỉ diễn kịch cho tiểu thất xem thôi. Tôi hứa là tuy chung giường nhưng không đụng chạm gì đâu. Vâng, được ạ. Ba mẹ cứ tưởng là mình thông minh lắm. Thật ra họ đang nghĩ gì tiểu thất nghe thấy hết rồi nhé. Không sao hết, có tiểu thất ở đây, gia đình ba người chúng ta nhất định sẽ mãi mãi bên nhau.
10 giờ 10 phút. Điểm hẹn chợ nêu. Mật mã 2200. Anh Đường, anh dậy sớm thế. Ba mẹ lại tưởng Tiểu Thất chưa dậy, lại lén lút âm mưu chuyện gì sau lưng con rồi. Mình phải đi xem sao. Mười giờ 10 phút, băng nhóm sẽ cử người đến đưa tin cho mình. Cách thời điểm 10 giờ 10 phút còn đúng 20 phút nữa. 5 phút rửa mặt chải răng, 10 phút đi bộ đến trung tâm thương mại Đại Hoa. Lộ trình phải được lên kế hoạch chuẩn xác, phải đi đứng sau cho giống như một người bình thường. Đồng thời phải cắt đuôi được các camera giám sát có thể xuất hiện bất cứ lúc nào. Vậy thì xuất phát ngay thôi. Ba lại sắp ra ngoài rồi kìa. Ba định đi bàn bạc kế hoạch bắt mẹ. Cô ôm, anh xin phép ra ngoài trước nhé. Vừa mới ngủ dậy đã đi rồi sao? Đúng vậy. Hôm nay công việc hơi bận, lúc về chắc cũng sẽ muộn lắm. Ba đúng là một kẻ lừa đảo siêu cấp. Anh rể. Cô là... Anh Đường, đây là em họ của em Ôn Nhị Thu. Chào em. Cô ta là em họ của cô Ôn sao? Sao mình lại cảm thấy cô ta trông rất quen mắt nhỉ? Hình như đã gặp ở đâu rồi thì phải. Trước đây chưa từng nghe cô Ôn nhắc đến người này. Lúc điều tra cũng không thấy có thông tin gì. Chẳng lẽ mình bỏ sót sao? Đường Giật à, kể từ khi kết hôn, sự cảnh giác của anh thật sự ngày càng kém đi rồi đấy. Anh rể, sáng sớm thế này, anh định đi đâu vậy? Tăng ca. Sắp đến giờ hẹn bắt liên lạc rồi. Lai lịch của cô em họ này đành để sau này điều tra vậy. Mọi người cứ trò chuyện nhé. Tôi xin phép đi trước. Vâng. Anh đi cẩn thận nhé. Này, anh rể được đấy chứ chị. Vừa đẹp trai lại vừa dịu dàng. Hai người tiến triển đến bước nào rồi? Ôn Dĩ Thu, em lại ngứa da ngứa thịt rồi đúng không? Ôi trời, chị xem chị kìa, lại nóng nảy rồi. Ngồi xuống nói chuyện tử tế xem nào. Chị họ à, dù sao chị với anh rể cũng đã có danh nghĩa vợ chồng rồi. Anh rể tốt như vậy, hay là nhân cơ hội này tiến tới luôn cho có thực chất vợ chồng, chẳng phải là quá hời sao? Chị kết hôn với anh ta chỉ là để che giấu thân phận thôi. Đợi sau khi hạ được dạ ưng, còn chị sẽ chỉ là người dưng nước lã thôi. Thật sao? Đợi nhiệm vụ kết thúc, chị thực sự nỡ ly hôn với anh rể sao? Mặc dù vậy, những ngày qua ở bên cạnh anh Đường, mình cảm thấy anh ấy vừa chu đáo vừa dịu dàng, đúng là một người đàn ông đáng tin cậy. Nếu có thể sống cùng anh ấy cả đời hình như cũng không tệ. Mẹ thích ba rồi kìa. Mình đang nghĩ cái quái gì thế này? Là một sát thủ một khi đã để vướng bận quá nhiều tình cảm cá nhân thì sẽ cực kỳ nguy hiểm. Nếu như mẹ biết người mà ba đang muốn bắt lại chính là mình thì chẳng phải là... Anh dám đối xử với tôi như thế sao? Tôi đã thích anh đến nhường nào cơ mà. Giờ thì nói gì cũng vô ích thôi. Tôi thật không ngờ cô chính là Chu Tước. Một khi anh đã phát hiện ra thân phận của tôi vậy thì quyết một trận tử chiến đi. Dạ ưng. Được thôi, phe này một mất một còn luôn. Cái gia đình này vốn dĩ không nên tồn tại. Tiểu Thất cũng bị vứt vào thùng rác luôn sao? Không được, Tiểu Thất tuyệt đối không cho phép chuyện này xảy ra đâu. Tiểu Thất nhất định phải giúp mẹ giấu kín thân phận sát thủ mới được. Sao rồi dạ ưng, gia đình mới ổn áp chứ? Hiện tại mọi thứ vẫn trong tầm kiểm soát. Tổ chức đã chính thức cân nhắc đến nhu cầu của anh nên đã chọn cho anh một cô vợ hiền thục, đảm đang đúng chuẩn con nhà lành. Nghe nói con gái cô ta cũng rất đáng yêu, chắc là sẽ không gây rắc rối gì cho anh đâu nhỉ. Thú thật là hành động của hai mẹ con họ hoàn toàn nằm ngoài dự tính của tôi, đặc biệt là con bé Tiểu Thất. Nó đúng là biến số lớn nhất trong sự nghiệp đặc công của tôi từ trước đến nay. Sao thế? Trong sắc mặt anh không được tốt lắm. Không có gì. Ồ đúng rồi, lúc ra ngoài hôm nay tôi có gặp em họ của vợ tôi, nhưng trong tài liệu về các mối quan hệ mà tổ chức đưa lại chẳng thấy nhắc tới em họ nào cơ. Làm gì có ai, việc để anh kết hôn chỉ là để tạo cho anh một thân phận người bình thường để làm vỏ bọc thôi. Quan hệ xã hội càng đơn giản càng tốt. Không thể nào có em họ gì ở đây cả. Không có em họ sao? Chẳng lẽ...
Hôm đó có 2 cô gái cùng mặc váy trắng. Lẽ nào mình nhận nhầm người rồi? Dạ đừng nói với tôi là anh đi xem mắt mà cũng nhầm người đấy nhé. Giờ thì đúng là vậy rồi. Cái gì? Anh về nhà ngay đi, lập tức ly hôn cho tôi. Tôi sẽ nộp đơn lên tổ chức để sắp xếp cho anh một người vợ khác. Sắp xếp lại sao? Sắp xếp lại ư? Thôi xong, phe này hết đường trốn rồi. À không, tôi thấy như hiện tại cũng ổn lắm rồi. Dạ Anh bị mất trí rồi sao? Anh có biết hiện tại mình là một đặc công không? Nhiệm vụ hàng đầu của anh là phải tóm gọn nữ sát thủ số 1 thế giới Chu Tước. Vậy mà giờ anh lại muốn xây dựng gia đình với một kẻ không rõ lai lịch sao? Anh có biết việc này sẽ làm tăng thêm nguy cơ bị lộ thân phận không? Không, tôi đã điều tra kỹ rồi. Cô Ôn chỉ là một người bình thường, lai lịch hoàn toàn trong sạch. Anh đang bao che cho cô ta. Dạ không lẽ anh đã thực sự nảy sinh tình cảm với cô ta rồi chứ? Làm sao có thể chứ? Lý Na, tôi là một đặc công. Những nhiệm vụ tôi thực hiện đều có độ nguy hiểm cực cao. Tôi sẽ tự đảm bảo vệ toàn cho bản thân và cả tổ chức. Nếu anh đã kiên quyết như vậy, tôi sẽ không ép anh ly hôn. Nhưng tôi phải kiểm tra cô vợ mới cưới này của anh một chút. Nếu cô ta không đạt yêu cầu, không thể hỗ trợ anh hoàn thành nhiệm vụ, thì tôi sẽ lập tức báo cáo để trừ khử cô ta ngay. Không vấn đề gì. Vốn dĩ tôi định đóng giả làm vợ của Dạ Ưng để hỗ trợ anh ấy làm nhiệm vụ, nhưng tổ chức lại từ chối với lý do tôi không đủ hiền thục. Giờ anh ấy lại đột ngột thay bằng một người phụ nữ lai lịch bất minh, tôi không phục đâu. Vợ anh có biết nấu ăn không? Chắc là có. Mặc dù tôi vẫn chưa được nếm thử, nhưng cô Ôn nói rằng cô ấy rất đảm đang, thạo việc nhà nên nấu ăn chắc cũng không tệ. Được thôi, tối nay đưa tôi về nhà anh ăn cơm. Đây là thử thách đầu tiên tôi dành cho cô ta. Nếu anh muốn cô ta được ở lại bên cạnh mình, thì anh không có quyền từ chối. Để tôi gọi điện báo cho cô ấy một tiếng. Cô Ôn à, lát nữa đồng nghiệp của anh sẽ ghé nhà mình dùng bữa tối nhé. Cái gì cơ? Đồng nghiệp của anh đến nhà ăn cơm sao? Cái gì? Đồng nghiệp của anh định đến đây ăn trực à? Có vấn đề gì sao em? Tất nhiên là có vấn đề rồi. Tôi chỉ quen dùng dao để ra tay, chứ có biết cầm dao thái rau bao giờ đâu. Nhưng nếu mà từ chối thì hình tượng vợ hiền dâu Thảo công sức bấy lâu nay xây dựng sẽ tan thành mây khói mất. Chắc chắn sẽ bị nghi ngờ cho xem. Dạ, không có vấn đề gì đâu ạ. Cô ấy có kiêng ăn gì không anh? À không đâu, em cứ sắp xếp là được. Chị họ, sao chị dám đồng ý thế? Chẳng phải chị mù tình chuyện bếp núc sao? Buông tay ra. Tiếng gì thế nhỉ? Không, không có gì đâu. Em đang chọn nguyên liệu nấu ăn thôi mà. Em cúp máy đây. Thế nhé. Giờ phải làm sao đây? Làm sao mà mình biết nấu cơm để diễn cho tròn vai đây? Đừng sợ, chị họ, em giúp chị cho. Thôi em dẹp đi. Lần trước em vào bếp làm cả nhà chú hai phải nhập viện 3 ngày trời. Em quên rồi à? Thế thì không được. Hay là mình gọi đồ ăn ngoài nhỉ? Mẹ ơi mẹ yên tâm đi, bữa tối cứ để con lo cho. Tiểu Thất, con biết nấu ăn sao? Tất nhiên rồi ạ. Hồi ở viện mồ côi, con hay chơi đồ hàng với các bạn. Con làm giỏi lắm luôn. Cho hơi nhiều bột rồi. Lại cho hơi nhiều nước rồi. Mẹ nhìn này. Đây là món mì trường thọ con làm đó. Nhìn cái này, ăn một miếng là đăng xuất luôn quá. Xem ra khá hợp với tôi. Lần sau làm nhiệm vụ sẽ dùng. Tiểu Thất à, trò chơi đồ hàng này của con hơi bị trừu tượng quá rồi đấy. Thôi bỏ đi, để mẹ đích thân vào bếp vậy. Dù mình chưa nấu ăn bao giờ, nhưng ở trong bang mình cũng là cao thủ luyện độc cơ mà. Thì cũng chỉ là bỏ nguyên liệu vào nồi rồi chế biến thôi. Chắc cũng tương tự nhau cả. Luyện độc, mẹ định cho ba với đồng nghiệp của ba đi cho ông bà hết luôn sao? Hai người mau lại đây phụ tôi một tay. Tìm hết tất cả đồ nào ăn được trong nhà mang hết ra đây. Lân ạ.
Dì ơi, dì chắc là mấy thứ đầy gai này ăn được không? Nhìn xanh mướt thế này, tốt cho sức khỏe quá còn gì. Bên Pháp có câu, xuất kỳ bất ý mới mong thắng lớn, nguyên liệu càng nhiều thì dinh dưỡng càng cân bằng. Vị chắc chắn sẽ không tệ đâu. Mẹ trông có vẻ tự tin lắm luôn. Nhìn cái tư thế này, là đang thái rau thật đấy à? Bình thường chị ấy không phải kiểu ra tay như vậy chứ. Sát nhân, mẹ đáng sợ quá đi. Xem ra sau này tiểu thất phải ngoan ngoãn hơn mới được. Nếu mình không nhớ nhầm, muối làm tế bào mất nước, nên cho ít thôi. Đường có thể át vị đắng, phải cho thật nhiều vào. Những cây xương rồng liệu có làm tê liệt thần kinh không nhỉ? Hình như mình cho hơi quá tay rồi, đau đầu thật đấy. Đẳng cấp quá. Mẹ, đang thực sự nghiêm túc nấu ăn kìa. Hồi hộp quá đi mất, cơm mẹ nấu, con muốn là người đầu tiên được ăn. Chưa từng có ai mong đợi được nếm thử món mình nấu đến thế. Cảm động quá đi mất. Tiểu thất à, con có biết là mình vừa đồng ý một chuyện kinh khủng thế nào không? Tiểu thất, mau nếm thử xem có ngon không nào, con có dự cảm chẳng lành. Nhưng hình như cũng không tệ như mình tưởng tượng. Con bé chịu ăn rồi, thật là tốt quá. Đúng là không hổ danh là mình. Lần trước dì Thu nếm thử món mình nấu, mới nuốt được miếng đầu tiên đã phải nằm viện 3 ngày trời. Mẹ mình thực sự đã bỏ độc vào đây sao? Nếu con và ba mà ăn món này chắc là đăng xuất luôn quá. Cái gia đình tiểu thất vừa mới có được sắp tan đàn xẻ nghé rồi. Thế nào, ngon không con? Kìa, tiểu thất. Thôi xong đời rồi. Cái món dở tệ thế này sao mình dám đưa cho anh Đường với đồng nghiệp của anh ấy ăn chứ? Cứ đà này thì cái mắt vợ hiền dâu Thảo để che giấu thân phận của mình chẳng phải sẽ bị lộ tẩy sao? Mình không diễn tiếp được nữa rồi. Mẹ ơi, hay là chúng ta gọi đồ ăn ngoài đi à? À đúng. Cũng chỉ còn cách này thôi. Thịt heo xào ớt xanh, sườn kho tàu, cà tím hương cá, đậu phụ tỏi băm, thêm một bát canh cà chua trứng nữa. Mẹ ơi, mẹ thấy 4 món một canh thế này có được không ạ? Ồ, 4 người chúng ta ăn thế là vừa rồi. Chốt đơn. May mà có tiểu thất ở đây. Là một đặc công, điều quan trọng nhất chính là phải biết che giấu cảm xúc. Vợ của anh phải là người an phận thủ thường, để làm bình phong cho anh làm nhiệm vụ. Chuyện này tôi hiểu rõ hơn cô. Nếu một đặc công để tình cảm cá nhân xen lẫn vào mối quan hệ với cộng sự chắc chắn sẽ xảy ra vấn đề. Ngại quá đi mất. Anh thấy chưa, nếu vợ của anh chỉ biết gọi đồ ăn ngoài, không biết nấu nướng chăm sóc cuộc sống cho anh, thì cô ta không xứng đáng được ở bên cạnh anh đâu. Cô lo xa quá rồi. Cô On là người rất tốt, tính tình lại dịu dàng. Đồ ăn cô ấy nấu chắc chắn là cực phẩm. Dạ giờ anh chỉ toàn tâm toàn ý lo cho cô vợ mới này, mà chẳng hề nhận ra tình cảm của tôi dành cho anh. Đồ ăn của chị nhớ cho em 5 sao nhé. Cảm ơn, sẽ có đánh giá tốt mà. Dạ hình như hắn ta vừa từ nhà anh bước ra đấy. Không lẽ hắn đến giao cơm cho nhà anh thật đấy chứ? Vậy thì cô vợ này của anh cũng đang diễn vai vợ hiền dâu Thảo à? Tôi sẽ báo cáo tổ chức ngay lập tức, đổi cho anh cô vợ khác. Này, không đời nào
Cô Ôn không phải hạng người đó đâu. Chắc chắn em ấy đã chuẩn bị một bàn thức ăn ngon lành để chờ chúng ta rồi. Họ về rồi, mau lên con. Tiểu Thất, con mau trút hết mấy món này ra đĩa đi. Giấu mấy cái túi này đi nhé. Lân ạ, con biết rồi. Lát nữa tuyệt đối không được, để ba phát hiện ra. Đây không phải cơm mẹ nấu. Nếu không thì ngày mai Tiểu Thất sẽ bị tống khứ về viện mồ côi mất. Mọi người về rồi à, mau vào nhà đi. Cứu mạng tôi với, cái này còn căng thẳng hơn cả đi làm nhiệm vụ nữa. Cô Ôn, đây là Lý Na, đồng nghiệp của anh, chào cô. Tay với nhiều vết chai, vân tay rõ nét, chắc chắn thường xuyên dùng tay này. Lúc ra tay cắt ngọt cần phải lưu ý những điểm này. Ái chà, mình đang nghĩ cái gì vậy nè? Đây là đồng nghiệp của anh Đường mà, có phải mục tiêu ám sát đâu. Người đàn bà này trông chẳng có chút gì là đáng tin cậy cả. Đúng ra mình mới là người hợp đóng vai vợ của Dạ Ưng hơn. Chị gái này cũng thích ba nè. Chỉ là hiện tại, hành động của cô ta vẫn chưa lộ sơ hở gì. Tiếp theo đây, mình phải tiến hành kiểm tra cô ta một cách toàn diện. Một khi phát hiện cô ta cản trở nhiệm vụ của Dạ Ưng, mình sẽ đích thân trừ khử cô ta. Cô ta muốn khử mẹ. Mẹ của Tiểu Thất là người mẹ tốt nhất thế gian. Tiểu Thất sẽ không cho phép bất cứ ai làm hại mẹ đâu. À Lý Na, đây là con gái tôi. Tiểu Thất. Con bé này trông có vẻ không được thông minh cho lắm. Nếu nó không biết nghe lời thì cũng phải giải quyết luôn một thể. Chị gái này muốn phá hoại gia đình của Tiểu Thất. Tiểu Thất không thích chị ta chút nào. Thôi, chúng ta đừng đứng đây nữa. Mau vào ăn tối đi. Thơm quá đi mất. Hôm nay em làm món gì ngon thế? Mọi người cứ ngồi xuống trước đi để em vào bưng thức ăn ra. Được. Đừng nói với tôi đây chính là cái cảm giác gia đình ấm áp mà anh kể nhé. Bình tĩnh nào Ôn Hành, mày nhất định có thể thuận lợi vượt qua được cửa ải này thôi. Thức ăn lên rồi đây, mọi người mau nếm thử đi. Tay nghề của cô Ôn khá đấy chứ. Giống hệt cái tiệm đồ ăn mang về tên là Ngự Thiện Phòng ở dưới lầu công ty mình. Hương vị y xì đúc luôn. To rồi, chẳng lẽ bị phát hiện rồi sao? Bọn con Đạt chính là tiệm đó mà. Cái gì mà cô ấy phát hiện? Mẹ không biết nấu ăn sao? Mẹ sắp lộ tẩy rồi. Dì nói gì thế? Bữa cơm hôm nay rõ ràng là con và mẹ tự tay chuẩn bị mà. Sao mà giống đồ nhà hàng được chứ? Đúng vậy, là tay nghề của vợ anh chắc chắn là đỉnh hơn bên ngoài nhiều rồi. Lúc làm nhiệm vụ, vào những thời điểm khó khăn nhất, tôi đã vô số lần hy vọng mình có thể giống như một người bình thường, có một mái ấm nhỏ của riêng mình, có người nấu cơm cho ăn. Giống như lúc này đây, tôi thực sự đã có gia đình và con cái cho riêng mình. Tiếc là thân phận đặc công đã định sẵn rằng tôi không thể như người bình thường mà ở bên cạnh họ. Ba ơi, ba thực sự muốn cho Tiểu Thất một gia đình. Ba yên tâm đi, Tiểu Thất sẽ mãi mãi yêu ba. Tiểu Thất tuyệt đối sẽ không để ba cảm thấy cô đơn đâu. Con bé này đang nói gì vậy nhỉ? Hiện tại xem ra, vợ của Đường Giật không có vấn đề gì lớn. Nhưng còn đứa trẻ này, hành vi của nó cũng quan trọng không kém. Nếu hành động của nó lộ ra sơ hở thì cũng sẽ gây ra phiền phức cho Đường Giật. Tiểu Thất cũng liên quan mật thiết đến nhiệm vụ của ba sao. Tiểu Thất nhất định phải thể hiện thật tốt trước mặt ba mới được, không thể trở thành gánh nặng của ba. Ba ơi, ba nhất định phải tin tưởng Tiểu Thất nhé. Được rồi, mà con muốn ba tin cái gì cơ? Con bé này hôm nay sao thế nhỉ? Cứ lạ lạ lùng lùng. Nói năng thì lộn xộn, hành động thì cứ hấp tấp. Nhìn kiểu gì cũng thấy giống một đứa trẻ rắc rối. Nếu Đường Giật huấn luyện nó nghiêm khắc hơn thì lẽ ra nó không nên như thế này mới đúng. Thôi mau ngồi xuống ăn cơm đi. Chắc là lần đầu Tiểu Thất thấy có khách đến chơi nhà nên hơi phấn khích chút thôi, phải không con? Mà nhắc đến chuyện dạy con, đó cũng nên là trách nhiệm của người mẹ chứ nhỉ?
chỉ biết nuông chiều mà không biết răn đe. Về khoản này thì Ôn Hành đúng là không đạt yêu cầu rồi. Nếu tôi mà vào vai vợ của Dạ Ưng thì chẳng tới 1 tháng cô ta sẽ trở thành một cô bé hành động hoàn hảo. Câu này sai rồi. Câu này cũng sai luôn. Xoài tay ra đây, để xem con còn dám tái phạm không. Không, Tiểu Thất nhất quyết không cần người mẹ như thế này đâu. Đường Giật, tôi khuyên anh bây giờ nên đổi vợ đi là vừa. Mẹ ơi, Tiểu Thất yêu mẹ lắm luôn á. Sao tự dưng con lại thế này? Mẹ là người tốt với con nhất, vừa dịu dàng lại vừa đảm đang, lại còn hay nấu đồ ăn ngon cho con nữa. Tiểu Thất, muốn mẹ mãi mãi là mẹ của con. Tiểu Thất, con bé đang nói cái lý lẽ gì vậy nhỉ? Đứa nhỏ này hôm nay bị làm sao thế không biết. Mẹ ơi, sau này mẹ đừng rời xa Tiểu Thất, cũng đừng rời xa ba tốt nhé, được không mẹ? Tất nhiên rồi. Mẹ nói muốn rời xa con và ba bao giờ đâu nào. Chúng ta chẳng phải luôn là một gia đình sao? Cái kỹ năng diễn xuất giả trân này, nhóc này chẳng phải là đang muốn lấy lòng người khác sao? Tôi cũng làm được vậy. Tiểu Thất, cô cũng biết nấu rất nhiều món ngon đấy. Nếu con muốn ăn, cô cũng có thể đến nhà nấu cho con ăn mà. Không, con không thèm đâu. Ăn cơm cô này nấu chắc bị ăn đòn nhiều tử mất. Hơn nữa, rất có thể cô ta còn biết chế thuốc độc giỏi hơn cả mẹ nữa. Thật ngại quá, cô Lý. Tiểu Thất, con bé hơi nhát người lạ, lần đầu gặp cô nên có chút căng thẳng. Được rồi, ăn xong thì đi chơi đi con. Tiểu Thất à, được trở thành con của ba mẹ thật sự là quá tuyệt vời. Tiểu Thất cảm thấy mình cực kỳ may mắn. Nếu có thể mãi mãi là con của ba mẹ thì tốt biết mấy. Tiểu Thất, anh Đường, em nhất định sẽ cố gắng. Vì anh, vì Tiểu Thất và cũng vì tổ ấm này của chúng ta, em sẽ dốc hết sức mình để chăm sóc tốt cho mọi người. Cô Ôn, sao cô lại? Chỉ cần có thể để em được ở bên cạnh anh thì nấu bao nhiêu bữa cơm em cũng cam lòng. Em nhất định sẽ chăm chỉ học hỏi. Sao tự nhiên lại nói như vậy chứ? Ở nhà làm một người vợ hiền dâu thảo, phải huấn luyện bản thân và con cái thật tốt. Xét về mặt chuyên môn thì việc hỗ trợ chồng mới là chính sự chứ nhỉ? Với tình hình hiện tại, thật chẳng bằng để tôi đích thân ra tay. Nhưng cô Ôn này, cô hiện giờ đã làm rất tốt rồi, không cần phải nỗ lực thêm nữa đâu. Thật sao? Em thực sự đã làm rất tốt rồi sao? Tất nhiên rồi, chính vì em đủ tốt nên Tiểu Thất mới yêu quý em đến thế. Đúng không nào? Anh Đường, trong lòng anh ấy hóa ra mình đã tuyệt vời đến thế sao? Nhưng mà em vẫn còn nhiều điều chưa hoàn thành thật xuất sắc mà. Không, em đã làm rất tốt rồi. Trên mặt Đường Giật đang trưng ra cái kiểu cười giả trân gì thế này. Đường Giật, nhiệm vụ lần này anh chắc chắn mình có thể đảm đương được chứ? Dĩ nhiên, là một đặc công chuyên nghiệp, bắt buộc phải che giấu cảm xúc thật của bản thân, triệt tiêu mọi khả năng để lộ sơ hở. Tốt nhất là anh nên giữ vững cái bộ mặt lạnh như tiền đó đi. Chuyện đó cũng không cần thiết đến thế đâu. Tôi đã gặp vô số đặc công ưu tú. Họ làm đủ mọi ngành nghề, từ thư ký chủ tịch, thương nhân bốc chính cho đến lãnh đạo công ty. Ai trong số họ cũng đều như vậy, luôn đeo một chiếc mặt nạ giả tạo, tạo ra ảo giác là mình tử tế với tất cả mọi người, chẳng khác nào cái máy điều hòa tổng cả. Ba ơi, ba nhất định phải đối xử thật tốt với con và mẹ nhé. Tuyệt đối không được ở trước mặt người khác mà trưng ra cái nụ cười kiểu này đâu đấy. Chắc là con bé thấy mình cũng tử tế với cả Lý Na nên mới nói vậy chăng? Đúng là trẻ con chẳng phân biệt được đâu là lịch sự với đồng nghiệp, đâu là sự dịu dàng dành cho người nhà. Có Tiểu Thất ở đây, đừng hòng ai có thể chia rẽ được gia đình này của Tiểu Thất. Nhưng mà tại sao trong biểu cảm của Đường Giật lại phản phất một chút chân tình thế kia? Anh ta không định thực sự coi hai người này là vợ con thực sự của mình đấy chứ? Đường Giật, đừng quên thân phận của anh và nhiệm vụ mà anh sắp phải thực hiện. Nhiệm vụ gì cơ? Người đàn bà này mất trí rồi sao? Ngay trước mặt người ngoài mà dám ngang nhiên nói về nhiệm vụ này nọ là thế nào? Ý của cô ấy là chính là cái hôm đó ba đứng ở cửa hội trường để soát vé cho mọi người ấy. Xin chào, phiền ngài xuất trình thư mời của ngài à? Nhiệm vụ mà cô ấy nói chắc chắn là việc đó rồi, đúng không ba? Đúng vậy.
Công ty của bọn anh dạo gần đây mới nhận thêm một nhóm khách hàng nên phải tăng cường an ninh thôi. Hóa ra bình thường anh ta toàn dùng mấy cái cớ này để lừa phỉnh vợ con sao? Dạ anh xuống phong độ rồi đấy. Trước đây mấy lời giải thích của anh kín kẽ không một kẽ hở, còn bây giờ tôi thật sự rất thất vọng về anh. Công ty tôi còn chút việc, tôi xin phép đi trước. Chị mới ăn có vài miếng mà đã đi rồi sao? Không sao đâu, để anh tiễn cô ấy. Là do mình làm gì không tốt sao? Cứ thấy sắc mặt của cô Lý không được tốt cho lắm. Còn anh Đường nữa, bên cạnh anh ấy có một người phụ nữ ưu tú như vậy, sớm muộn gì mình cũng bị đào gốc tường mất thôi, dù chỉ là kết hôn giả. Nhưng mình vẫn phải nỗ lực hơn nữa mới có thể giữ vững mái ấm này. Mẹ ơi, mẹ là người mẹ tuyệt vời nhất thế giới. Tiểu Thất sẽ không để ba rồi xa mẹ đâu. Lina, cô bị sao vậy? Từ lúc ăn cơm đến giờ cô cứ hùng hổ ép người quá đáng. Cô muốn cái gì đây? Cô định làm gì? Đừng giật, nhìn thẳng vào mắt tôi đi. Nói cho tôi biết vợ anh là một người vợ đủ tiêu chuẩn, hay là tôi hợp với anh hơn? Cô đang đùa cái gì thế? Quả nhiên trong lòng anh ta đã nảy sinh tình cảm với cô ôn đó rồi sao? Tôi và cô chỉ là đồng nghiệp. Hôm nay cô đến đây rốt cuộc là muốn nói gì? Tổ chức vừa sắp xếp một nhiệm vụ, hành động lần tới yêu cầu hai chúng ta cùng thực hiện. Cái gì? Chuyện quan trọng thế này sao giờ cô mới nói? Tối mai, tại bữa tiệc trên du thuyền, có một đại gia thứ thiệt sẽ tổ chức một buổi triển lãm tranh. Trong đó có một bức họa ẩn chứa bí mật của tổ chức sát thủ và thông tin mấu chốt để bắt giữ Chu Tước. Nội dung thông tin là gì? Không rõ. Nhưng có thể chắc chắn rằng Chu Tước cũng đang muốn đoạt lấy nó. Mục tiêu chính trong nhiệm vụ lần này của chúng ta là vừa phải lấy được bức tranh, vừa phải dẫn rắn ra khỏi hang để tóm gọn Chu Tước. Vậy thì tại sao nhất thiết hai chúng ta phải cùng hành động? Một hành động phức tạp thế này, liệu người vợ dịu dàng hiền thục kia của anh có gánh vác nổi không? Tôi không cần cô ấy phải đối phó. Chỉ cần bắt được Chu Tước, mối quan hệ của chúng ta có thể kết thúc rồi. Đến lúc đó, mọi thứ đều có thể quay lại quỹ đạo bình thường. Lại sắp bắt mẹ rồi. Sau khi ba bắt được mẹ xong, chắc chắn ba lại định quẳng Tiểu Thất vào thùng rác cho mà xem. Tiểu Thất không muốn đâu. Ai ở đó thế? Ai ở đó? Có phải Tiểu Thất không? Chuyện của người lớn không được để trẻ con nghe thấy đâu. Còn cái con bé đó nữa, tôi cứ thấy nó chẳng thông minh gì cả. Để nó bên cạnh anh chỉ tổ vướng chân vướng tay thôi. Xong việc này chỉ còn cách đưa nó trở lại viện mồ côi thôi. Chuyện này tôi tự có tính toán, không phiền cô phải bận tâm. Tóm lại là nhìn cái cách anh diễn cảnh vợ chồng con cái hạnh phúc vừa rồi, anh đã để lộ sơ hở rồi đấy. Anh đang lún quá sâu, đắm chìm vào cái vai đó rồi. Đây là sự thụt lùi mà tôi không hề mong muốn ở anh. Dạ tôi thất vọng về anh quá. Nhiệm vụ tới, tôi sẽ cho anh thấy năng lực thật sự của tôi. Hy vọng anh đừng có mà làm quả tạ kéo chân tôi đấy. Tôi sẽ chứng minh cho anh thấy, vào vai vợ anh trong nhiệm vụ này, tôi mới là người hợp rơi nhất. 10 giờ tối mai, buổi triển lãm tranh trên du thuyền sang trọng. Lần này tuyệt đối không được phép sai sót. Dạ lần này tôi nhất định phải tự tay kết liễu anh. Mẹ lại muốn kết liễu ba rồi. Hai người họ lại sắp choảng nhau nữa sao? Tiểu Thất phải làm gì đó mới được. Mẹ ơi, ngày mai mẹ lại đi làm nữa ạ. Tiểu Thất cũng muốn đi. Sao con bé lại biết nhỉ? Chẳng lẽ nó nghe thấy mình đang nghĩ gì sao? Không, Tiểu Thất chỉ đoán mò thôi mà. Cô ôm này, tối mai công ty bắt tôi tăng ca, chắc là tôi sẽ về muộn một chút. Em cũng vậy. Công ty em. Không lẽ em cũng định đi dự bữa tiệc trên du thuyền của vị đại gia bí ẩn đó chứ? Cái gì? Anh Đường cũng đi sao? Trùng hợp thế. Sao hai đứa mình cứ đụng nhau chan chát vậy nhỉ? Tại sao anh Đường lại đi nhỉ? Chẳng lẽ chỉ là trùng hợp thôi sao? Vậy anh nhớ chú ý an toàn nhé. Em cũng vậy. Ba ơi mẹ ơi, Tiểu Thất cũng muốn đi. Tiểu Thất cũng muốn đi dự tiệc lớn nữa. Không được. Nếu con bé lại gặp nguy hiểm, nhiệm vụ sẽ càng trở nên khó khăn hơn. Bất kỳ yếu tố bất định nào cũng đều phải bị loại bỏ. Tiểu Thất à, ba và mẹ là đi ra ngoài làm việc, con cứ ngoan ngoãn ở nhà nhé, được không nào? Dù sao cũng là công việc chết chóc, lại còn đèo bồng thêm đứa trẻ ra tay thật, chẳng tiện chút nào, không? Nếu ba mẹ không dắt Tiểu Thất theo, Tiểu Thất sẽ chạy ra ngoài rêu rao với mọi người rằng ba mẹ đi tuần trăng mật mà bỏ rơi Tiểu Thất. Tiểu Thất lại trở thành đứa trẻ mồ côi không ai thèm nhận cho xem. Thế thì được rồi,
Phải đảm bảo từ trong ra ngoài, chúng ta luôn là một gia đình 3 người. Một khi để người khác biết Tiểu Thất là con nuôi của chúng ta, thì chúng ta chắc chắn sẽ gặp rắc rối to. Anh Đường, anh định mang theo Tiểu Thất thật đấy à? Không sao đâu, lúc nào bận rộn thì gửi con cho đồng nghiệp trong hộ là được mà. Cho cái cô chị xấu tính đó hả? Tiểu Thất không chịu đâu. Ba cứ yên tâm, Tiểu Thất sẽ tự chăm sóc bản thân thật tốt. Cái con bé này đúng là kiếp nạn lớn nhất trong sự nghiệp đặc công của mình mà. Tiểu Thất, nghe cho kỹ này, ba và mẹ thực hiện nhiệm vụ lần này cực kỳ quan trọng. Con tuyệt đối không được chạy lung tung đâu đấy. Đừng giật. Cô ôm. Cô Lý, sao cô cũng ở đây thế? Công ty sắp xếp tôi làm cộng sự với Đường Giật. Tôi đi hành động trước đây. Tiểu Thất, đành làm phiền cô ôm chăm sóc vậy. Ơ kìa, anh Đường, chẳng phải chính anh nói là mang Tiểu Thất đến đây sao? Chị họ. Lại là cô ta. Cách ăn mặc này của cô ta tại sao lại thấy quen mắt thế nhỉ? Là cô ta. Hóa ra chính là cô ta. Cô ta là người của tổ chức sát thủ. Vậy cô ôm. Dĩ Thu, để chị giới thiệu với em một chút. Đây là anh rể của em. Lần trước hai người đã gặp nhau một lần rồi, nhưng vẫn chưa kịp giới thiệu tử tế. Không, là 2 lần rồi à? Lần trước ở bữa tiệc của tập đoàn Thiên Hải đã gặp một lần rồi. Anh rể quên rồi sao? Nhìn phản ứng của cô ta kìa. Hình như cô ta không nhận ra mình. Không biết cô ôn có biết em gái mình là người của tổ chức sát thủ không? Cũng có thể cô ta cũng là một thành viên trong đó. Ba phát hiện mẹ là sát thủ rồi sao? Đường Giật, anh sao thế? Nếu cô ôn cũng là sát thủ, vậy thì ngay từ đầu cô ta đã có mục đích riêng khi tiếp cận mình. Không thể kết luận vội vàng như vậy được. Nhưng với tư cách là một đặc công, bất kỳ sự lơ là, cẩu thả nào đều là điều không được phép. Mình phải loại trừ mọi rủi ro. Không có gì đâu. Anh Đường, anh làm gì thế? Đang ở chỗ đông người mà. Sao anh ấy có thể ngang nhiên như vậy chứ? Áo em bị nhăn kìa, để anh chỉnh lại cho em. Hú hồn chim én. Mình cứ tưởng anh ấy định hôn mình trước mặt mọi người chứ. Lại còn giả vờ thẹn thùng. Tưởng làm như vậy là có thể tranh thủ được sự thương hại và đồng cảm của đàn ông sao? Dù lén gắn thiết bị nghe lén đúng là hơi quá đáng thật. Nhưng là một đặc công chỉ cần một sơ suất nhỏ là mất mạng như chơi. Mình không được phép lơ là dù chỉ 1 giây. Mình làm thế này cũng là để chứng minh sự trong sạch của cô ôn thôi. Ba định nghe lén những gì mẹ nói sao? Vậy thì mẹ chẳng phải sắp bị lộ tẩy rồi sao? Không, anh và đồng nghiệp vẫn còn việc phải xử lý, nên xin phép đi trước. Anh đi cẩn thận nhé. Này bà chị với anh rể là vợ chồng thật đấy à? Sao em thấy hai người chẳng có chút gì là thân mật thế? Mình với anh ta diễn trông giả trân thế sao? Dĩ nhiên là vợ chồng thật rồi. Đăng ký kết hôn đàng hoàng nhé. Thế sao vừa nãy lúc anh ấy lại gần chị lại căng thẳng đến thế? Khai mau đi. Có phải hai người chỉ là hữu danh vô thực không? Một đêm anh ấy làm mấy hiệp? Mấy hiệp cái gì chứ? Em nói linh tinh gì thế? Cô ta đang nói cái quái gì vậy? Lẽ nào mình nhìn nhầm? Người của tổ chức sát thủ mà lại đi quan tâm mấy chuyện này sao? Chị kết hôn với anh ta, chẳng lẽ em không biết sao? Là vì có nhiệm vụ cả đấy. Nhiệm vụ? Lẽ nào cô ta thực sự có mục đích khi tiếp cận mình sao? Thôi xong rồi, nếu mẹ cứ tiếp tục nói như vậy, thân phận của mẹ sẽ bị ba phát hiện mất. Con nghe rõ mồn một luôn rồi ạ. Đó là trò chơi nhập vai của mẹ và Tiểu Thất đó. Mẹ sẽ đóng vai một đặc công đang làm nhiệm vụ đặc biệt, rồi dẫn theo Tiểu Thất đi phiêu lưu trên tàu. Ra là vậy sao? Lân ạ, trẻ con mà. Hóa ra chỉ là chơi đồ hàng với con nít thôi. Tôi cứ tưởng cô ta thực sự có liên quan đến tổ chức sát thủ chứ. Vậy anh ấy có biết mục đích thật sự của chúng ta khi đến bữa tiệc du thuyền này không? Mục đích thật sự à? Tất nhiên là mẹ không biết rồi. Mấy chuyện sắc bạc đó làm sao mà có thể nói với trẻ con được chứ? Mẹ nói là muốn đưa Tiểu Thất đi xem thật nhiều bức tranh đẹp. Con bé có vẻ như biết tuốt rồi nhỉ? Tất nhiên là con biết rồi. Nhưng quan trọng nhất bây giờ là không được để ba biết mục đích của mẹ. Nếu không họ chắc chắn sẽ lại đánh nhau sứt đầu mẻ trán cho xem. Lúc đó gia đình hạnh phúc của Tiểu Thất sẽ tan thành mây khói mất. Vừa nãy ở cửa, Tiểu Thất thấy một bức tranh rất lớn và rất đẹp. Mẹ bảo sẽ mua nó để làm quà cho Tiểu Thất. Đúng vậy. Mục đích chuyến đi này của mẹ chính là đưa Tiểu Thất đi chọn quà đó, tiện thể mượn danh nghĩa xem tranh, để khử luôn tên Dạ Ưng cũng có mặt tại bữa tiệc này về chầu trời luôn. Hóa ra là đi xem tranh.
Nhưng theo tình báo thì Chu Tước cũng sẽ xuất hiện tại bữa tiệc du thuyền lần này. Biết đâu cô ta cũng đến xem triển lãm tranh. Mình vẫn không được lơ là cảnh giác, phải giám sát toàn diện mới được. Anh sao vậy? Từ nãy đến giờ cứ im thinh thích, vẻ mặt thì âm trầm đến đáng sợ. Không có gì đâu, triển lãm tranh sắp bắt đầu rồi. Chúng ta mau đến phòng trưng bày thôi. Được. Nhìn biểu cảm của anh ta kìa, chẳng lẽ lại đang tương tư cô vợ hờ và đứa con gái đó sao? Dạ Ưng quả nhiên đã rơi vào lưới tình mất rồi. Tôi nhất định phải khiến anh tỉnh táo lại. Chào mừng quý vị đã đến với bữa tiệc du thuyền. Để tri ân các vị khách quý, chúng tôi đã đặc biệt chuẩn bị một phần bốc thăm trúng thưởng. Người may mắn trúng giải đặc biệt sẽ nhận được phần quà lớn từ tập đoàn Tinh Thần tài trợ đấy ạ. Người trúng giải có thể tùy ý chọn một bức họa bất kỳ tại đây. Những bức tranh này đều là vô giá. Tất nhiên rồi, mục tiêu của chúng ta chỉ có một duy nhất. Chu Tước, lần này tôi sẽ đích thân bắt giữ cô. Nếu bức tranh này thực sự ẩn giấu bí mật của tổ chức thì mình nhất định phải lấy được nó để tiêu hủy hoàn toàn. Cả ba và mẹ đều muốn lấy được bức tranh này. Tiểu Thất nên giúp ai đây? Tất cả phiếu thưởng đều nằm trong chiếc thùng này. Giải đặc biệt chỉ có một vé duy nhất. Ai may mắn bốc trúng thì có thể tùy ý chọn lựa bất kỳ tác phẩm nào đang trưng bày tại đây. Chắc chắn là mình rồi, mình phải bốc trúng mới được. Những vật phẩm lần này toàn trị giá hàng trăm triệu cả đấy. Bốc trúng một cái mang về bán lại là đổi đời, phát tài luôn. Mấy người đừng có nằm mơ nữa. Tôi nghe nói cái trò bốc thăm này chỉ là làm màu thôi. Giải đặc biệt có chủ hết rồi. Mấy người tưởng bọn nhà giàu là kẻ ngốc chắc. Miệng thì nói hay lắm, nhưng thực chất toàn là chiêu trò kinh doanh cả. Họ nói không sai, rất có khả năng vé giải đặc biệt đã bị đánh tráo rồi, để cho người của họ dễ dàng bốc trúng. Để tránh việc này, tổ chức đã đặc biệt kiểm tra chất liệu và số lượng phiếu. Đến lúc đó chỉ cần mình đeo đôi găng tay đặc biệt này, chắc chắn sẽ nhận ra sự khác biệt. Chị, tỷ lệ trúng thưởng thấp thế này, liệu chúng ta có chắc chắn trúng không? Nếu không bốc trúng được thì chỉ còn cách xử luôn cái người bốc trúng. Không được, không được. Sao mình lại có thể nghĩ như thế chứ? Dù sao họ cũng là người qua đường vô tội mà. Chu Tước, mày không được làm chuyện thất đức như vậy đâu đấy. Mẹ không có chuẩn bị trước, nhưng mẹ lại rất muốn trúng giải. Mẹ ơi, để Tiểu Thất đi bốc thăm cho nhé. Con đi á. Trẻ con đừng có xen vào chuyện của người lớn. Để dì đưa con đi chơi nhé. Mẹ ơi, vận may của Tiểu Thất tốt lắm. Tiểu Thất chắc chắn sẽ bốc trúng giải lớn. Chị định giao cơ hội quan trọng thế này cho con bé thật sao? Nó chỉ là một đứa trẻ thôi mà. Đành vậy thôi. Vận may của chị thực sự quá tệ rồi. Thắng rồi. Tiểu Thất, con giỏi quá đi mất. Để ba xem nào. Ơ kìa, ba gà thật đấy. Mẹ không được may mắn cho lắm nhỉ? Lại lần nữa nào. Vận may của mẹ đúng là tệ thật đấy. Nhưng mà không sao đâu, Tiểu Thất có cách mà. Được rồi, mọi người tự giác xếp hàng nhé. Bắt đầu bốc thăm trúng thưởng nào. Mình đã chuẩn bị kỹ lưỡng mọi thứ rồi. Hy vọng có thể bốc trúng giải đặc biệt nhỉ. Tiểu Thất, sao con bé cũng ở đây? Tiếc quá đi mất. Giải 6, phần thưởng là một lốc giấy vệ sinh. Cái gì vậy trời? Vận may của tôi lúc nào cũng đỏ lắm mà. Sao lại chỉ được có giải 6 thôi chứ? Tôi thấy nãy giờ ít nhất cũng phải bốc trúng 10 cái giải 6 rồi đấy. Anh nói xem liệu có giải đặc biệt thật không vậy? Họ không lừa chúng mình đấy chứ? Đúng đấy, lừa đảo cả thôi. Xin mọi người cứ yên tâm, giải đặc biệt chắc chắn là có. Hơn nữa, nó nằm ngay trong chiếc thùng này đây. Một lũ ngốc. Các người cứ tiếp tục vì cái giải đặc biệt không bao giờ trúng được đó mà tranh nhau sứt đầu mẻ trán đi nhé. Không đời nào trúng được đâu. Giải đặc biệt đã sớm bị tôi dán vào phía trên cùng của thùng rồi. Ngay cái góc phía bên trong này. Hơn nữa, để đề phòng bất trắc, tôi cũng đã sắp xếp xong xuôi cả rồi. Tôi biết rồi, phải giả vờ làm người lạ chứ gì. Chính xác. Đến lúc đó tôi sẽ để cô ta rinh cái giải đặc biệt đi. Ngoại trừ tôi ra thì đám ngốc đang đứng xếp hàng chờ đợi này đừng hòng có ai chạm được vào nó.
Hóa ra ông ta muốn khiến mọi người đều không trúng được giải. Đúng là đồ xấu. Để xem tiểu thất trị ông ta thế nào. Tấm vé trúng thưởng chỉ có mình tôi biết nó nằm ở đâu thôi. Đây chính là đặc quyền của người dẫn chương trình mà. Tiểu thất nhất định phải giúp ba mẹ giành được phần thưởng này mới được. Lúc nãy trong lòng ông ta nói là đã dán tấm vé vào phía trên cùng của chiếc thùng. Tiểu thất sẽ lấy nó ra ngay đây. Cô bé ơi, cháu cũng muốn bốc thăm à? Chúc cháu may mắn nhé. Mau bốc mấy cái thứ rác rưởi khác đi cho khuất mắt đi, đồ nhóc con. Giải lớn là dành cho cái cô chị ở phía sau cháu cơ. Chị ơi, chúng ta đem nhiệm vụ quan trọng thế này giao cho con bé, liệu có hơi mạo hiểm quá không? Đành tùy cơ ứng biến thôi. Dù sao thì việc lấy được bức tranh cũng không phải mục đích cuối cùng, chủ yếu là để giải quyết tên Dạ Ưng. Sao con bé tiểu thất cũng tham gia bốc thăm thế này? Chẳng lẽ là cô Ôn đã tạo cơ hội cho con bé? Giải đặc biệt, sao có thể như vậy được? Mẹ ơi, tiểu thất trúng giải đặc biệt rồi này. Tiểu thất giỏi không ạ? Tiểu thất trúng giải thật rồi sao? Tiểu thất à, con giỏi quá đi mất. Không ngờ lại là tiểu thất bốc trúng. Khác hẳn với kế hoạch ban đầu. Nhưng mà cũng chẳng phải chuyện gì xấu. Dù sao cũng tốt hơn là rơi vào tay người lạ. Không ngờ lại bị cái con nhóc này vớ được rồi. Vốn dĩ mình còn định thể hiện bản lĩnh trước mặt Đường Giật một phen. Phen này thì hết cơ hội rồi. Đường Giật, anh thấy sao? Dù sao cũng là con gái tôi bốc trúng vẫn tốt hơn nhiều so với mấy người lạ hua lạ hoắc ngoài kia. Nhưng mà cái vận may này, liệu có thật không vậy? Chỉ bốc một lần mà trúng ngay giải nhất luôn. Tiểu thất, con cười lắm. Không, không thể nào. Chắc chắn là có gì đó sai. Rõ ràng mình đã để nó ở một góc hiểm hóc như vậy. Cái con nhóc này làm sao mà tìm ra được chứ? Chẳng lẽ con bé đọc được suy nghĩ của mình? Thôi xong, năng lực của tiểu thất sắp bị lộ rồi. Nếu ba mẹ mà biết, chắc chắn sẽ thấy tiểu thất không hề ngoan, rồi sẽ vứt bỏ tiểu thất mất. Tôi đã bảo từ sớm rồi mà. Đứa trẻ này chẳng thông minh đâu. Trước giờ toàn là giả vờ thôi. Hóa ra là nhờ đọc được suy nghĩ nên mới ra vẻ tài giỏi như vậy. Ba mẹ ghét nhất là trẻ con nói dối. Cái loại trẻ con này phải vứt đi cho rảnh nợ. Vứt đi. Con không muốn đâu. Mẹ ơi, tiểu thất đã tự dùng thực lực của mình để bốc trúng giải đặc biệt đấy. Tiểu thất của mẹ là giỏi nhất. Đi thôi, mẹ con mình đi nhận thưởng nào. Không được. Tấm vé này vốn dĩ không phải do con bé bốc trúng. Con bé gian lận. Cái gì cơ? Đúng thế, là gian lận đấy. Không được. Tấm vé này không đời nào là con bé tự bốc trúng được. Nói gian lận, không phải như vậy đâu. Chú nói bậy bạ gì thế? Tiểu thất là tự dùng thực lực của mình để bốc trúng đấy. Đúng thế. Mọi người ở đây đều thấy cả rồi. Rõ ràng là con bé tự tay bốc trúng mà. Phiền phức thật đấy. Có mỗi cái việc nhận thưởng thôi mà cũng phải đợi hắn phê duyệt sao? Với cái tính của mình chỉ cần 3 giây là xong chuyện rồi. Mẹ lại định ra tay rồi. Không được, không được. Dù mình là sát thủ chuyên nghiệp, nhưng cứ hở chút là muốn cho đăng xuất thì không nên chút nào. Ôn Hành à, mày phải nhịn, phải nhịn. Anh bảo con gái tôi gian lận, anh có bằng chứng không? Nếu mà không có, thì tôi sẽ dịu dàng lấy đi cái mạng của anh đấy. Cô nói cái gì cơ? Tôi đùa thôi mà. Hú hồn, làm mình hết hồn. Nhìn ánh mắt lúc nãy của cô ta, cứ tưởng là cô ta định xử mình thật chứ. Tất cả các phiếu thưởng chắc chắn đều nằm trong cái thùng này. Hơn nữa, chúng tôi đã đánh dấu hết cả rồi. Nó chỉ là một đứa con nít, làm sao có thể một phát ăn ngay được chứ? Trừ khi nó biết trước phiếu trúng thưởng nằm ở đâu. Tiểu thất à, bí mật về khả năng đọc được suy nghĩ của người khác của mình bị lộ rồi sao? Hả? Cái lý do của chú gì vậy trời? Không lẽ anh tự mình gian lận không thành rồi quay sang giở trò chí phèo để vu khống con nhà tôi đấy chứ? Có đúng vậy không? Không, không, đáng sợ quá. Sát khí của người phụ nữ này kinh khủng khiếp. Xem ra hôm nay, nếu mình không cho họ nhận thưởng, thì cái mạng nhỏ này cũng khó mà giữ nổi ở đây rồi. Được rồi, mọi người đi theo tôi. Chính là lúc này, hãy lấy thân phận người nhà mà bám theo. Trong đống phần thưởng này mọi người cứ tùy ý chọn đi. Chính là cái này. Chúng tôi lấy bức tranh này. Sao tiểu thất lại biết mình định chọn bức nào nhỉ? Cứ như thể con bé nghe thấy tiếng lòng của mình vậy. Không không, chắc là tiểu thất cũng thích bức này thôi. Bức này không được. Tại sao? Sao tôi biết được?
Sếp bên ban tổ chức chúng tôi đã đặc biệt dặn dò rồi, bức tranh này cực kỳ quan trọng, không ai được phép mang đi cả, trừ bức này ra. Cô cứ tùy ý chọn bức khác, lệnh của sếp mà. Xem ra hắn đã có chuẩn bị từ trước, cốt là để ngăn bức tranh này bị người khác lấy mất. Dù không biết ai là kẻ đứng sau chỉ thị, nhưng mình không thể khoanh tay đứng nhìn được. Khó khăn lắm mới có cơ hội trúng thưởng, chẳng lẽ lại mất trắng thế này sao? Tôi không chấp nhận. Không được, chúng tôi có phiếu trúng thưởng thì phải được đổi quà chứ. Nhưng đây là lệnh của ban tổ chức, tôi cũng lực bất tòng tâm thôi. Đáng ghét. Tên này đúng là cứng đầu cứng cổ. Nếu thật sự không xong, đành phải khử hắn thôi. Tiểu thư, cô bớt nóng đã. Sếp tôi dặn rồi, ngoài bức cô chọn ra trong số những phần quà này, chúng tôi sẽ chi thêm 1 triệu tiền mặt để bồi thường cho cô. Tôi cần tiền để làm gì? Bà đây mà thiếu tiền chắc. Bức tranh này liên quan đến sự tồn vong của tổ chức và cả thân phận của mình, tuyệt đối không được để mất nó. Nếu như hôm nay tôi cứ nhất quyết mang nó đi thì sao? Cô định làm gì? Rượu mời không uống, lại muốn uống rượu phạt đây mà. Thất lễ rồi. Khoan đã. Khoan đã. Xin lỗi, sếp dặn tôi đến lấy tranh. Mật mã là... Cậu dám nghi ngờ lời dặn của sếp sao? Dạ không dám, khí chất mạnh mẽ thật đấy. Chỉ còn cách này mới lấy được bức hoa hướng dương thôi. Là ba kìa, ba hóa trang thành một anh trai trẻ. Ngầu quá đi. Tại sao mình lại thấy người này trông cứ quen quen nhỉ? Cô ôm, để tôi chọn tranh cùng cô nhé. Ngoài bức tranh này ra, những bức khác cũng rất đáng giá. Hơn nữa còn có khoản bồi thường thêm nữa. Trên bức hoa hướng dương đó có manh mối cơ mật. Ngoài nó ra tôi chẳng cần gì hết. Cậu đang làm cái gì thế? Lấy được tranh rồi thì mau giao cho sếp đi chứ. Cậu lề mề cái gì vậy? Kiểm tra định kỳ trước khi mang đi thôi. Ngộ nhỡ bị ai đó tráo mất thì có mà to chuyện. Cô ôm, để tôi giúp cô chọn tranh. Để xem nào. Bức này cũng được đấy chứ. Bức đó cũng được đấy. Chị ơi, sao tự nhiên chị ấy lại nhiệt tình với mẹ thế nhỉ? Cô ta đang ngẩn người cái gì vậy? Chọn cái phần thưởng thôi mà cũng lề mề. Xem ra gu thẩm mỹ cũng chẳng ra sao. Mình nhất định phải chứng minh rằng ngay cả việc thưởng thức tranh ảnh tôi cũng thừa sức ăn đứt cô. Sao cũng được, nghe theo cô hết. Phải nghĩ cách mới được. Bí mật của tổ chức tuyệt đối không được để bị lộ. Xong rồi, ổn rồi đấy. Tôi mang đi đây giao lại cho sếp ngay. Chính là lúc này, đã không ngăn được. Hắn mang bức tranh đi thì chỉ còn cách cướp trắng trợn thôi. Cô Lý, tôi xin phép đi trước. Tiểu thất, mình đi thôi. Sao tự nhiên lại bỏ đi thế? Cái cô này làm gì mà vội vàng thế không biết? Vậy tôi cũng xin phép. Chút tài mọn mà cũng đòi làm khó được tôi sao? Đúng là danh bất hư truyền. Dạ ngụy trang kín kẽ không một kẻ hở thần, không biết quỷ không hay. Đã tráo được bức tranh rồi, anh vẫn chuyên nghiệp như ngày nào. Bọn chúng cứ ngỡ mình thông minh lắm. Dù là kẻ nào sai khiến thì giờ đây chúng cũng chỉ nhận được một bức tranh không có mật mã thôi. Bí mật của Chu Tước phải nằm trong tay chúng ta. Người đâu rồi? Không được để hắn mang bức tranh đi. Nếu không, bí mật của tổ chức sẽ bị bại lộ mất. Mẹ mất dấu mục tiêu rồi. Nếu bức tranh bị mang đi, thân phận của mẹ sẽ bị lộ sạch sành xanh. Tiểu thất phải giúp mẹ tìm ra kẻ đó mới được. Tối nay ăn gì nhỉ? Trứng gà đầu ngõ đang rẻ bèo. Bức tranh sếp dặn nhất định phải lấy cho bằng được. Mình phải mau chóng mang về thôi. Tìm thấy rồi. Mẹ ơi, chính là chú kia kìa. Cô định làm gì đấy? Có phải anh nhận lệnh từ sếp của các anh vận chuyển bức hoa hướng dương đúng không? Bức tranh đâu rồi? Muốn hớt tay trên thông tin từ tôi à? Nằm mơ đi. Đúng là chán sống mà. Không được, tiểu thất vẫn còn ở đây. Mẹ ơi! Mẹ ơi! Tự nhiên con chẳng thấy gì nữa cả. Mẹ ơi! Mẹ đâu rồi? Hai người đang làm cái gì thế? Hắn vừa giật túi xách của em. Vất vả lắm em mới đuổi kịp hắn. Đúng là vô dụng. Đến đồ đạc của mình cũng không giữ nổi. Giữa loại người này bên cạnh chỉ tổ vướng tay chân. Dạ anh nên nhận ra rằng người phù hợp nhất để làm vợ anh chính là tôi. Cái gì? Dám cướp cả túi xách của vợ tôi à? Không hồn thì nôn ra mau. Anh đang bảo vệ cô ta đấy à? Anh đủ rồi mà. Em vừa mới dạy cho hắn một bài học rồi. Xin anh đấy. Ngộ nhỡ anh Đường đánh hắn bất tỉnh nhân sự thì tôi biết hỏi cung kiểu gì đây? Mấy người làm gì vậy? Hai người các người sao có thể là vợ chồng được? Chẳng phải các người là dạ? Nói cái gì? Ngươi nói cái gì hả? Đánh chừa chú này, con đánh chú này. Tiểu thất, con học cái thói này ở đâu ra thế? Vừa nãy mẹ cũng đánh người ta như thế mà. Con xem trên phim hoạt hình, các đại hiệp toàn đánh kẻ xấu như vậy thôi.
Xem ra mình cần phải hạn chế cho con bé xem mấy bộ hoạt hình tào lao bí đao này rồi. Dù sao thì đồ không bị mất là tốt rồi. Đường Giật, chúng ta phải đi mau thôi. Muộn chút nữa là hỏng hết kế hoạch của tổ chức đấy. Không có bất kỳ ký hiệu nào. Bức tranh này đã bị tráo rồi. Là ai làm chứ? Ôn tiểu thư, vậy tôi xin phép đi trước. Được. Chẳng mấy chốc tổ chức sẽ có được bức hoa hướng dương thật sự. May mà mình đã nhanh tay tráo bức tranh này từ trước. Nếu không thì hậu quả thật không dám tưởng tượng nổi. Cái gì cơ? Bà đã tráo bức tranh rồi sao? Vậy thì thân phận của mẹ chẳng phải sẽ sớm bị bại lộ hay sao? Bà ơi, đợi một chút đã. Bà ơi, ba đừng đi mà. Sao thế con? Con và mẹ muốn ba đưa hai mẹ con đi dạo phố. Thật ra em cũng muốn anh đưa Tiểu Thất đi chơi một lát. Vì em còn chút việc cần giải quyết ngay, không thể mang con bé theo được. Mình phải mau chóng bắt được tên trộm đã tráo bức tranh đó. Cô ta định làm gì đây? Đang cố tình câu giờ sao? Không muốn để tôi và Dạ Ưng ở riêng với nhau sao? Khó khăn lắm mới lấy được bức tranh này. Phải lập tức báo cáo với tổ chức. Bây giờ tôi không rảnh để chơi với trẻ con đâu. Xin lỗi cô Ôn, công ty tôi cũng đang có việc gấp, không thể ở lại chơi với Tiểu Thất được. Anh Đường, cầu xin anh đấy, chỉ lần này thôi. Cô Ôn, làm ơn hãy tôn trọng công việc của anh ấy. Mẹ ơi! Mẹ ơi, mẹ không sao chứ? Lina, cô làm cái gì vậy? Tôi không cố ý đâu. Cô này không thích mẹ. Tiểu Thất biết mà. Chính là lúc này, dùng bức tranh giả này để tráo lấy bức tranh thật trong tay ba. Như vậy ba sẽ không thể phát hiện ra thân phận thật sự của mẹ nữa. Không phải như vậy đâu, đáng chết thật. Cái con này sao mà giống hệt mẹ nó, cứ hở ra là làm nũng. Cô Ôn, cô không sao chứ? Cô thế này cũng không thể trông Tiểu Thất được nữa rồi. Thế này đi, để tôi đưa cô đi kiểm tra trước, sau đó cứ giao Tiểu Thất cho tôi. Đường Giật, anh có biết rõ thân phận của mình không? Bây giờ anh càng hy sinh nhiều cho cái gia đình này thì rủi ro anh phải gánh chịu về sau sẽ càng lớn đấy. Lina, tôi tự biết mình đang làm gì. Cô mau mang bức tranh đó về bàn giao cho tổ chức đi. Bức tranh đâu? Bà ơi, túi của ba này không phải là đồ chơi cho trẻ con đâu. Chúng ta đi thôi. Đợi đến khi tổ chức giải mã được thông tin trên đó, Dạ Ưng sẽ có thể tìm ra tung tích của Chu Tước. Đến lúc đó anh ta sẽ không cần thiết phải ở lại trong cái nhà này thêm nữa. Alo, Dạ Ưng, bức tranh đã bị tráo rồi. Tổ chức không thu thập được bất kỳ thông tin hữu ích nào cả. Cái gì? Sao có thể như vậy được? Chắc chắn 100%. Bức tranh gửi đến là đồ giả. Không thể nào. Bức tranh đó là do chính tay tôi đã tráo về mà, không thể có sai sót được. Tôi tất nhiên là tin thực lực của anh, nhưng nhìn tình hình hiện tại chỉ có một khả năng duy nhất thôi. Ý cô là, tôi biết anh chưa thể chấp nhận được sự thật này, nhưng xem ra con gái và vợ của anh là những kẻ đáng nghi nhất. Không thể nào. Họ là những người bình thường thôi. Sao mà biết được kế hoạch của chúng ta? Càng không có chuyện họ đứng sau phá hoại được. Hơn nữa, nếu thực sự là họ chắc chắn tôi đã phải nhận ra điều gì đó rồi. Vả lại lúc đó cô ấy, anh thực sự sẽ nhận ra sao? Theo tôi thấy anh đã dành cho cặp mẹ con đó những thứ tình cảm khác thường rồi đấy. Anh nên hiểu rõ, đối với một đặc công điều này chẳng khác nào tự sát cả. Tôi biết rồi. Chuyện này tôi sẽ tự có cách xử lý. Cô Ôn, Tiểu Thất, có thật là hai người đang phá hoại nhiệm vụ của tôi không? Tôi khuyên anh đừng quá tin tưởng vào người vợ và đứa con mới quen kia. Đứa trẻ đó nữa dù sao thì lúc đó ngoài tôi và anh ra, cô ta là người khao khát bức tranh đó nhất. Thân phận của cô ta rất đáng nghi. Tôi biết rồi. Lina, cô đừng có mà hành động thiếu suy nghĩ. Nếu quả thực là họ đang phá hoại nhiệm vụ, tôi nhất định sẽ khiến họ phải hiện nguyên hình. Nghĩa là sao nhỉ? Chẳng hiểu gì cả. Trên TV, người ta toàn cầm một cuốn sách để giải mã thôi mà. Mình cũng thử xem sao. Vẫn chẳng hiểu cái mô tê gì. Thôi bỏ đi, đợi khi nào rảnh phải đi hỏi ba mẹ mới được. Tiểu Thất, con đang làm gì thế? Con đang vẽ tranh à? Có chuyện gì vậy ba? À, không có gì, mới đi xem triển lãm tranh một chuyến. Mà máu nghệ thuật của con bé đã trỗi dậy rồi sao? Con có thấy mẹ đâu không? Hôm qua mẹ về, cứ thấy mẹ lầm lầm lì lì, hình như đang có tâm sự gì đó. Lúc đó những người lớn có mặt, đúng là chỉ có tôi, Lý Na và cô Ôn. Chẳng lẽ cô Ôn thực sự có vấn đề sao?
Nhưng từ trước đến nay cô ấy luôn dịu dàng đối xử với tôi và Tiểu Thất đều rất tốt. Tôi không thể tin được cô ấy lại là đồng bọn của Chu Tước. Dù sao đi nữa, cũng phải tìm cách dò hỏi xem sao. Nếu cô ấy thực sự có vấn đề, thì tôi cũng đành phải dứt tình đoạn nghĩa thôi. Con cứ giải tiếp đi nhé. Tôi rồi, bức tranh không biết đã bị thế lực nào nẫn tay trên mất rồi. Thân phận của mình có khả năng đã bị lộ rồi. Nếu để Dạ Ưng phát hiện ra tôi thì hậu quả thật không dám tưởng tượng. Alo, chị họ, em vừa nhận được tin. Bức tranh mà nhóm Dạ Ưng mang về là đồ giả. Cái gì? Tranh giả sao? Đúng vậy, tuy chưa rõ là ai đã ra tay, nhưng có thể khẳng định là thân phận của chị chưa bị lộ, tạm thời vẫn an toàn. Lấy phải tranh giả? Sao có thể chứ? Những người có mặt lúc đó. Những người ở đó ngày hôm qua, cô Lý và cả Tiểu Thất đều ở đó. Dưới tầm mắt của tôi không ai có khả năng ra tay cả. Người duy nhất có cơ hội tráo hàng chính là gã mặc vest vào sau cùng đó. Nhưng chẳng lẽ hắn và kẻ muốn vạch trần thân phận của tôi là cùng một hội? Làm sao có thể đi làm cái trò tráo đổi này chứ? Chẳng lẽ hắn là gián điệp? Lỗi tại tôi. Đáng lẽ lúc đó tôi nên tiễn hắn lên đường luôn. Chị họ, không lẽ chị ra tay hắn ngay tại chỗ đấy chứ? Nhưng chị vẫn còn một thắc mắc. Lúc đó anh Đường cũng không có mặt ở hiện trường. Chị nhớ là mãi sau này anh ấy mới tới. Chẳng lẽ anh Đường cũng là đồng phạm sao? Cái gì? Anh rể em á? Không đời nào, chẳng phải anh ấy luôn rất tốt với chị sao? Đúng vậy. Anh Đường đối với chị rất tốt. Chị không dám tưởng tượng anh ấy lại là đồng bọn của Dạ Ưng. Nhưng mà hành tung của anh ấy lúc đó quả thực rất khả nghi. Chị họ, nếu anh rể thực sự có vấn đề thì chị định tính sao đây? Chị sẽ thăm dò trước để nghe ngóng tình hình xem sao. Nếu anh ấy thực sự là đồng bọn của Dạ Ưng thì chị cũng chỉ đành. Anh Đường, chào buổi sáng. Anh dậy sớm thế à? Em cũng vậy mà, dậy khá sớm đấy chứ. Em quen rồi. Quen cái gì? Là một sát thủ, phải có sự kiểm soát tuyệt đối về thời gian. Bất kỳ sai sót nào về giờ giấc đều có thể mất mạng như chơi. Không có gì đâu. Do nhu cầu công việc thôi. Anh cứ tưởng hôm qua em bị dọa cho một trận nên mất ngủ chứ. Nhắc mới nhớ, hôm qua em đã gây phiền phức cho anh và cô Lý rồi. Thật sự xin lỗi, không có gì. Chỉ là do chúng tôi không cẩn thận thôi. Đúng rồi. Cô em họ đó của em là người thế nào vậy? Em ấy làm nhân viên bán hàng. Có chuyện gì sao? Cô ta không nói thật rồi. Vậy sao? Anh thấy dáng vẻ của cô ấy chẳng giống một nhân viên bán hàng bình thường chút nào. Sao anh ta lại nói vậy? Lẽ nào anh ta nghi ngờ Dĩ Thu rồi? Biết ngay là nó diễn dở tệ mà. Mình phải giải thích với anh Đường một chút mới được. Tính cách của em ấy hơi tăng động một chút, nên có lẽ khi nói chuyện đầu óc hơi nhanh nhảu đoản. Anh đừng hiểu lầm nhé. Lời nói lúng túng, ánh mắt liếc sang phải. Đây chính là biểu hiện của việc nói dối. Cô ôm, cô không định cố tình giấu giếm tôi điều gì đấy chứ? Sao anh ta lại quan tâm đến Dĩ Thu quá mức như vậy? Nếu Dĩ Thu mà bị lộ thì thân phận của mình chẳng phải cũng không giấu nổi sao? Không được, mình không thể để anh ta dắt mũi mình mãi được. Anh Đường, anh còn gì muốn hỏi nữa không? Anh hỏi nhiều chuyện về Dĩ Thu, như vậy chắc không chỉ đơn thuần là quan tâm cô ấy đâu nhỉ? Mục đích cài bẫy của mình bị phát hiện rồi sao? Cô ta nhạy cảm đến vậy cơ à? Anh Đường, chúng ta là vợ chồng trước hết thì nên thành thật với nhau. Anh có gì muốn hỏi thì cứ nói thẳng ra đi. Chết tiệt, cô ấy trưng ra cái thái độ này làm mình chẳng biết phải hỏi gì tiếp theo nữa. Anh Đường, nếu anh thực sự hỏi tôi mấy câu quá đáng thì chính anh cũng sẽ bị lộ thân phận thôi. Ván bài này để xem anh chọn thế nào. Là một đặc công chuyên nghiệp, thẩm vấn gài lời là kỹ năng bắt buộc. Nhưng sao giờ đối mặt với cô ấy mình lại chẳng cậy miệng được câu nào. Đường giật, mày bị cái quái gì vậy? Không có gì, anh chỉ là tán gẫu thôi. Không hỏi nữa sao? Khi trạng thái không tốt nhất đừng nên hành động cảm tính. Kể cả việc tra hỏi, nếu không, chẳng những không gài được thông tin hữu ích mà còn tự làm mình rối thêm, tăng nguy cơ bị lộ. Nếu anh Đường đã quan tâm đến Dĩ Thu, chuyện đó tôi không truy cứu nữa. Vậy chẳng lẽ tôi không được hỏi về chuyện của anh ta sao? Anh Đường, tôi có chuyện muốn hỏi anh. Cô nói đi. Lúc chọn tranh ấy, cô Lý cứ luôn giúp tôi đưa ra các ý tưởng.
Lúc đó anh Đường đã đi đâu vậy? Anh làm gì thế? Quả nhiên là bị chú ý rồi sao? Đường Giật, kỹ năng ngụy trang và ẩn mình của mình đúng là đã xuống dốc rồi. À, công ty đột nhiên có việc gấp tìm tôi nên tôi phải chạy qua đó một chuyến. Nhìn thì có vẻ kín kẽ như thiên y vô phùng, nhưng thực chất lại đầy rẫy sơ hở. Anh Đường à, hóa ra anh cũng biết lừa người khác đấy. Nhìn biểu cảm của cô ấy dường như không tin cho lắm. Sao thế? Không có gì. Anh Đường cũng chỉ là người bình thường. Cho dù anh ấy có chuyện gì muốn giấu mình thì chắc chắn cũng có lý do riêng. Mình việc gì phải dồn ép người ta quá mức. Dù sao thì cuộc sống của anh ấy chẳng liên quan gì đến mình. Sau khi hoàn thành nhiệm vụ, chúng ta cũng chỉ là hai kẻ xa lạ mà thôi. Cô ấy vậy mà không gặng hỏi mình. Lẽ nào mình thực sự đã nghi ngờ nhầm rồi? Nếu cô ấy thực sự có liên quan đến tổ chức sát thủ thì lúc này chẳng phải nên chuẩn bị ra tay với mình rồi sao? Cô ôm này. Vâng, cô không còn chuyện gì khác muốn hỏi tôi nữa sao? Có chứ. Cô nói đi. Trong tủ bếp có. Túi kỵ tử em mới mua đấy. Hôm nay anh có thể lấy một ít ra mà pha nước uống. Em thấy 2 ngày nay anh nghỉ ngơi không tốt, phần mắt thâm hơi nặng đấy. Cô ấy lại phản ứng như vậy sao? Xem ra là mình đã nghi ngờ nhầm rồi. Cô ôn chỉ là một người bình thường, chẳng hề có ý đồ gì với mình cả. Nhìn tình hình hiện tại, người có vấn đề lúc đó chắc không phải anh Đường đâu. Là mình nghi ngờ nhầm rồi. Nếu không phải cô ôn thì cao thủ đó chắc chắn là kẻ khác. Là cô em họ của cô ấy sao? Đã không phân tích ra được thì cần phải báo cáo lại tình hình với tổ chức một chút. Nhờ họ điều tra camera giám sát tại hội trường hôm đó, xem ai là kẻ khả nghi nhất. Cảm ơn nhé. À, cô ôn này, tôi vẫn còn việc xin phép đi giải quyết trước đây. Vâng. Đành phải bảo cấp dưới giúp mình điều tra xem kẻ đứng sau thọc gậy bánh xe rốt cuộc là ai. Cái gì thế này? Đây là máy nghe lén. Chẳng lẽ mình đã bị kẻ nào đó nghe lén sao? Thảo nào ngay lúc mình định chọn bức tranh đó lại có người đột ngột nhảy ra phá ngang. Mọi chuyện trùng hợp đến mức khó tin. Nhưng rốt cuộc là kẻ nào đã đặt nó, và hắn đã làm thế nào để gắn nó lên người mình? Những người đã tiếp xúc với mình lúc đó không thể là Dĩ Thu được. Con bé là em gái mình mà. Đường Giật là chồng mình. Họ sao có thể làm chuyện này chứ? Nếu không phải họ thì chỉ còn lại cô Lý. Nhưng chẳng phải cô ta là đồng nghiệp của anh Đường sao? Tại sao cô ta lại lén đặt thứ này lên người mình? Chẳng lẽ ả ta là đồng bọn của Dạ Ưng? Nếu ả là đồng bọn của Dạ Ưng, vậy còn anh Đường với tư cách là đồng nghiệp của ả chẳng lẽ cũng là... Không, không thể nào. Anh Đường hiền lành, ấm áp như vậy, sao có thể chung hội chung thuyền với Dạ Ưng được? Người đàn bà này dám gắn máy nghe lén lên người mình, chứng tỏ ả ta có vấn đề rất lớn. Mình phải mau chóng báo cho anh Đường. Không thể để anh ấy bị cuốn vào mớ bòng bong này được. Anh Đường. Cô ôm, có chuyện gì vậy? Em có chuyện này cực kỳ gấp muốn nói với anh. Về cô đồng nghiệp của anh ấy. Em đang nói đến Lý Na sao? Cô ấy làm sao? Dạ, không có gì ạ. Nếu bây giờ mình mách lẻo với anh Đường, anh ấy sẽ nghĩ mình thế nào nhỉ? Liệu anh ấy có thấy là mình đang ghen tuông vô cớ với cô ta không? Nếu đúng là như vậy thì chẳng phải mục đích của ả ta đã đạt được rồi sao? Không được. Cho dù anh Đường chỉ là một người bình thường, cũng không thể để anh ấy bị ả dắt mũi như vậy. Cô ôm. Không có gì. Em chỉ muốn hỏi là cô đồng nghiệp đó của anh, khi nào thì cô ấy lại đến nhà mình dùng bữa tiếp ạ? Em muốn cảm ơn cô ấy tử tế vì lần trước đã giúp em chọn tranh. Dạo này chắc cô ấy không có thời gian đâu. Phải, dạo này việc ở công ty nhiều vô kể. Làm đặc công phải hành sự cực kỳ kín kẽ. Nếu không thực sự cần thiết tuyệt đối không được gặp mặt, để giảm thiểu rủi ro bị lộ thân phận. Vả lại Lý Na, gần đây hành tung rất kỳ lạ. Tốt nhất nên hạn chế để cô ta và cô ô có cơ hội gặp nhau. Vâng, ra là vậy. Vậy nếu có thời gian, giúp em gửi lời cảm ơn chân thành đến cô ấy nhé. Được, không vấn đề gì. Anh ta đang cố tình né tránh việc để mình và cô Lý gặp mặt sao? Bây giờ đã bắt đầu muốn che chở cho cô ta rồi à? Hay là tại vì mình trông quá yếu đuối? Anh Đường thích kiểu phụ nữ mạnh mẽ, cá tính hơn chăng? Thế nào rồi? Kẻ nào đã tráo bức tranh? Đã điều tra rõ ràng chưa? Không phải cô ôn. Dạ anh đang nói dối để bao che cho cô ta. Tôi không có. Anh nảy sinh tình cảm với cô ta rồi. Anh lừa dối bản thân nhưng không lừa được tôi đâu. Lý Na, tôi đã nói rất rõ ràng rồi, tôi không hề có. Cho dù anh có muốn tha cho cô ta, nhưng tổ chức thì không đời nào cho phép. Nhất định phải có người đứng ra chịu trách nhiệm. Tôi sẽ chịu trách nhiệm. Tôi cam đoan nhất định sẽ bắt được Chu Tước. Với tư cách là đồng nghiệp và cấp trên của anh, trách nhiệm của tôi là hỗ trợ anh. Vụ này tôi bắt buộc phải tham gia điều tra. Lý Na, đừng quậy nữa. Quậy, tôi làm thế này là vì trách nhiệm với cả tổ chức. Dạ anh đừng quên rằng ngày đó chúng ta gia nhập tổ chức là để quét sạch mọi mối đe dọa còn tồn tại, để mọi người được sống yên ổn.
Mà hiện giờ, mối đe dọa đó rất có thể đang ở ngay sát sườn anh đấy. Dù là vì nhiệm vụ, hay là vì anh tôi đều phải loại bỏ mọi rủi ro tiềm tàng. Sắp xếp đi. Cuối tuần này chúng ta cùng đi ăn một bữa, dẫn theo cả vợ con anh nữa. Cô Lý muốn mời nhà mình đi ăn cơm. Đúng vậy, cô ấy bảo lần trước nói chuyện với em rất hợp cả. Chưa kịp tâm sự hết đã phải giải tán nên cô ấy thấy tiếc lắm. Nên muốn mời em và Tiểu Thất đi ăn một bữa để hai người tiếp tục hàn huyên. Và chị này đúng là lương lẹo thật. Rõ ràng là chẳng ưa gì mẹ mình. Lần này, không biết lại định giở trò mèo gì đây. Vụ này tôi cũng thấy khá hứng thú đấy. Chỉ là không biết thời gian có khớp không thôi. Dù sao mình còn phải khớp thông tin với đám đàn em để hoàn tất nhiệm vụ ám sát Dạ Ưng nữa. À, còn về thời gian, em không cần lo đâu. Nếu như em thấy không tiện, tôi sẽ nói với cô ấy. Được à? Mẹ tôi giỏi việc xử lý người khác, nhưng mà có vẻ không được thạo việc xã giao cho lắm. Không sao đâu. Nếu như cô ta mà làm khó mẹ, Tiểu Thất cũng sẽ ra tay giúp mẹ một phen. Cái gì cơ? Người phụ nữ đó muốn mời chị đi ăn tối sao? Không lẽ cô ta để ý anh rể của em đấy chứ? Em nghĩ nhớ vẫn gì thế. Người ta chỉ là quan hệ đồng nghiệp bình thường thôi mà. Chị gái của em ơi, chị có còn là phụ nữ không vậy? Sao chị có thể dửng dưng với chuyện này như thế chứ? Chị không để tâm thì sao? Chẳng lẽ em không biết chị kết hôn với anh ta chỉ là để che đậy thân phận thôi sao? Vốn dĩ đâu có tình cảm thật lòng. Không có tình cảm thật sao? Lý nhiên là thật rồi. Thế thì càng không thể nhận thua được. Bất kể chị nghĩ thế nào thì người phụ nữ đó chắc chắn đã xem chị là tình địch 10 rồi. Cho nên em nhất định phải giúp chị tân trang nhan sắc thật lộng lẫy. Tuyệt đối không để chị thua chị kém à. Em định làm gì thế? Đi theo em. Mau ngồi xuống đi. Em đang làm cái gì vậy? Ốt cuộc là làm gì hả? Cây bút kẻ mắt này là hàng mới nhất mà các ngôi sao hay dùng đấy. Đầu bút sắc lẹm như lưỡi dao vậy. Có nó rồi, đảm bảo sẽ khiến đôi mắt của chị trở nên cực kỳ hút hồn. Cộng thêm với tay nghề của em nữa thì sợ gì không thắng nổi cô ta. Ám khí gì mà kinh thế. Đầu bút như mũi dao, lại còn định đâm vào mắt nữa. Mấy người này đều tàn nhẫn vậy sao? Vì cái đẹp mà sẵn sàng cầm dao đâm vào da thịt mình. Còn đây lại là cái gì? Đây là chì kẻ mày. Nó có thể giúp lông mày của chị trở nên sắc nét từng sợi, nhìn cực kỳ có thần thái. Cái này đẹp thật sao? Cầm dao cứ tới cứ lui trên mặt mà cũng đẹp lên được à? Lại đây thử xem nào. Chị không thử đâu. Thế này là đủ rồi. Được chưa? Mới bắt đầu thôi mà. Đừng có cử động. Cầm dao dí sát mặt, rồi cứ qua cứ lại. Lần cuối cùng chị tiếp xúc với cảnh tượng này là ở con hẻm phía đông. Khi xử kẻ bắt nạt gái nhà lành, hắn còn chẳng kịp giãy giụa lấy hai cái là đã nằm im. Đây chính là trang điểm sao? Xem ra làm con gái thật chẳng dễ dàng gì. Trời đất ơi, Dĩ Thu à, em mau cất mấy thứ vũ khí này đi. Cất hết đi, tôi không cần dùng đến đâu. Mấy thứ vũ khí này. Vũ khí gì cơ? Mẹ nói là mấy thứ trên bàn kìa. Nào là dao, bút, rồi cả nĩa nữa. Mẹ bảo mấy thứ đó so với mấy con dao gọt hoa quả ở nhà mình cũng chẳng khác là bao. Hóa ra là đang nói về mỹ phẩm à. Nhưng phụ nữ đối với mấy thứ này chẳng phải nên rành như lòng bàn tay sao? Anh rể, anh mau khuyên chị em đi. Em chỉ muốn trang điểm cho chị ấy một chút thôi, mà chị ấy cứ khăng khăng bảo mấy thứ này là vũ khí gì đó rồi kháng cự dữ dội lắm. Nhắc mới nhớ, bình thường đúng là chẳng mấy khi thấy cô ôn trang điểm. Nhưng điều đó cũng không ảnh hưởng gì vì cô ấy vốn xinh rồi. Thường Giật, mày đang nghĩ cái quái gì thế? Đừng quên thân phận của mình. Ba cũng thích mẹ kìa. Tiểu Thất biết tổng rồi nhé. Mọi người cứ tiếp tục đi. Tôi ra ngoài đợi. Anh rể, anh không muốn xem chị em sau khi trang điểm xong trông thế nào sao? Anh rể thẹn thùng rồi kìa. Em nói cái gì thế hả? Suốt ngày cái mắt cứ dán chặt vào người anh rể em mà còn thế nữa là chị giận thật đấy. Mẹ ghen rồi kìa. Xem chị kìa, lại cuốn lên rồi. Em có làm gì đâu chứ, em chỉ nói thật lòng thôi mà. Với lại, chị họ à, chị cũng lấy chồng rồi, không biết trang điểm sao mà được cơ chứ. Lấy chồng thì đã sao. Em đừng quên, chị làm nghề gì. Một đau một mạng, không một tiếng động. Mỹ phẩm đắt tiền đến mấy cũng bị máu bắn lên thôi. Bôi trát làm gì cho mệt. Hết hồn. Mẹ đáng sợ quá đi. Là một người vợ hiền dâu thảo bình thường đúng là khó thật. Mấy cái quy tắc gò bó này so với đi làm nhiệm vụ còn khó nhằn hơn nhiều. Hóa ra mẹ cũng có những nỗi khổ tâm như vậy. Vợ anh đâu rồi? Cô ấy bảo lát nữa mới tới. Không lẽ là sợ bị tôi lấn át, hay thấy xấu hổ quá nên không dám vác mặt đến đây?
Không đời nào, cô ấy không phải người như vậy. Cô Ôn không ngờ lại xinh đẹp đến thế. Cô Ôn không ngờ lại xinh đẹp đến thế. Dạ anh nhìn kiểu gì vậy? Nhìn cô Ôn mà, mắt đờ đẫn cả ra rồi kìa. Thế mà còn cứng miệng bảo là không thích người ta. Anh Đường, ánh mắt đó là sao nhỉ? Chẳng lẽ trên mặt mình nở hoa rồi sao? Cô Ôn này, thật không nhận ra đấy. Hôm nay cô ăn diện xinh đẹp quá chừng. Vậy sao? Xem ra mấy đường dao mà chị Thu múa may trên mặt đúng là khiến người ta đẹp ra thật. Chắc mình cũng phải học hỏi mấy kỹ thuật này mới được, để sau này còn trang điểm cho mấy mục tiêu của mình nữa. Sao thế cô Ôn? Đứng ngay ra ở cửa làm gì vậy? Dạ không có gì. Đây là quà tặng cô Lý à? Rõ ràng trong lòng đang rất khó chịu, vậy mà ngoài mặt vẫn giả vờ ra vẻ niềm nở thân thiện. Hèn gì có thể bỏ bùa mê thuốc lú khiến Dạ Ưng say đắm đến thế. Mình tuyệt đối không được coi thường người này. Bà chị này lại định giở trò mèo gì đây? Nhắc mới nhớ, tôi còn một đồng nghiệp mới muốn giới thiệu cho cô Ôn làm quen. Vào trong rồi cô sẽ biết. Đây là Thang Mục. Chào cô. Thang Mục. Sao lại là anh ta? Lý Na, cô muốn làm cái gì vậy hả? Sao thế? Cô thừa biết tôi và Thang Mục vốn không ưa gì nhau, vậy mà cô còn giới thiệu anh ta cho vợ tôi sao? Ý cô là gì? Đường Nhật Anh nực cười thật đấy. Tôi đã nói rồi, vợ của anh phải là người có thể giúp anh hoàn thành nhiệm vụ mới xứng đáng ở bên cạnh anh. Cô ta phải biết an phận thủ thường, toàn tâm toàn ý cho gia đình. Hôm nay tôi phái Thang Mục đến đây chính là để thử thách định lực của cô ta. Không cần thiết. Tôi hiểu rõ cô ấy là người thế nào hơn cả cô đấy. Thật không? Anh cũng biết mà, Thang Mục ở trong tổ chức vốn là một bậc thầy thả thính tín hiệu. Tôi cá là vợ của anh không quá 3 nốt nhạc chắc chắn sẽ bị anh ta cụt mất thôi. Tôi thật sự cảm ơn cô đấy. Chính vì như thế tôi mới không thể để anh ta tiếp xúc với cô Ôn. Cô gọi đây là thử thách đấy à? Chào cô Ôn, tôi là Thang Mục. Lần đầu gặp mặt, rất vui được làm quen với cô. Cái chú này chẳng đẹp trai bằng ba mình gì cả. Là bà chị kia phái đến để chia rẽ gia đình tiểu thất rồi. Tiểu thất không thể khoanh tay đứng nhìn được. Bà ơi, con đau đầu quá. Con sao thế? Đau lắm không? Hay là đi bệnh viện nhé? Đi bệnh viện gì chứ ba? Ánh mắt anh trai kia nhìn mẹ không ổn chút nào đâu. Ba không thấy sốt ruột à? Thế rốt cuộc ba có đau đầu không đấy? Con đang đau lòng giùm ba đấy. Ba ơi, nếu ba còn không mau quản lý cho chặt thì mẹ sắp bị người ta nẫng tay trên mất rồi. Cái con bé này nói linh tinh gì thế? Con không có nói linh tinh đâu. Mẹ của con xinh đẹp như thế này, ba mà cứ lơ là mẹ con sẽ bị người ta cướp mất thật đấy. Thang Mục là kẻ sát gái nhất trong tổ chức. Thường thì khi mục tiêu là phụ nữ, họ đều phái hắn ra tay. Cũng chính vì vậy tôi quá rành mấy cái thủ đoạn và tâm tư của hắn. Cô Ôn không thể để cô ấy tiếp xúc nhiều với hạng người như thế này được. Thang Mục, đã lâu không gặp. Đúng là lâu rồi không gặp nhỉ. Đây là vợ tôi, Ôn Hành. Đây là lần đầu tiên anh Đường chính thức giới thiệu về mình như vậy. Cái gì? Vợ cậu á? Tôi vừa mới thắc mắc, một mỹ nhân xinh đẹp thế này chắc chắn là còn độc thân, không ngờ lại là vợ của cậu. Cho nên cậu nên biết giữ khoảng cách đi, đừng có nổi hứng thú với đồ của người khác như thế. Anh Đường hôm nay bị sao vậy nhỉ? Bình thường anh ấy nói chuyện đâu có gắt gỏng thế này. Tuyệt quá. Bà bắt đầu phản công rồi. Ba định giành lại mẹ về kìa. Phấn khích quá đi. Cậu xem, lại cuốn lên rồi. Tôi chẳng qua chỉ mới nói với cô Ôn vài câu thôi mà. Sao cậu cứ như bị dẫm phải đuôi vậy? Cậu, chuyện này là sao? Đường Giật, mình đã bị hắn dắt mũi rồi. Đây không phải phong cách thường ngày của mình. Hay là cậu không đủ tự tin vào sức hút của bản thân nên mới sợ tôi cướp mất vợ cậu hả? Cậu, anh Thang Mục, anh nói gì lạ vậy? Chẳng phải hôm nay chúng ta mới vừa quen biết sao? Đúng thế còn gì. Cô Ôn đã nói rõ thế rồi. Chúng ta hôm nay mới vừa quen biết. Anh có đang tưởng bở quá không đấy?
Tôi không có ý đó. Tên thang mục này, trong tổ chức, tôi ghét hắn nhất. Tiểu Thất cũng không thích chú này chút nào. Thang mục, biết dừng đúng lúc thôi nhé. Vợ tôi là người bình thường, đừng có gây cho cô ấy những phiền phức không đáng có, không đâu. Cô ôn này, nghe nói cô cực kỳ thích kịch nói. Tôi tình cờ có 2 vé xem kịch. Cuối tuần này, cô có muốn đi cùng tôi không? Hắn muốn hẹn hò riêng. Với mẹ sao? Kịch nói. Khốn kiếp, dám dùng thứ cô ôn thích để thả thính cô ấy sao? Ba ơi, con lại đau đầu quá. Tiểu Thất, con sao thế? Nhân cơ hội này, mau đưa mẹ chuồn lẹ thôi. Được rồi, đừng có bám lấy vợ tôi nữa. Chúng tôi phải đưa con đi bệnh viện đã. Tôi không. Cô ôn, cuối tuần cô có muốn đi xem kịch với tôi không? Đáng ghét thật. Thang một dám ngang nhiên ngay trước mặt mình, mà sáng lại gần cô ôn. Dù mình có không cam lòng đến mấy, cũng không thể ép buộc cô ôn được. Phiền quá đi mất. Cái người này cứ mời mọc mãi. Nhưng với tư cách là một phụ nữ đã có chồng, giữ khoảng cách với đàn ông khác là phép lịch sự tối thiểu mà. Hắn không hiểu điều đó sao? Dù mình rất thích kịch nói, nhưng nếu có mời thì cũng phải là anh Đường mở lời chứ. Hóa ra mẹ đang đợi ba mời mình đi chơi. Ba đúng là đồ trai thẳng khờ khạo. Ba mau mở miệng đi chứ. Cô ôn, cô đi với tôi nhé. Đừng giận thì biết gì chứ. Về khoản này tôi mới là chuyên gia. Bực mình thật. Phải từ chối thế nào đây? Nếu tên này bốc hơi khỏi thế gian thì sẽ chẳng còn mấy cái phiền phức này nữa. Chu Tước, mày đang nghĩ gì vậy? Nếu đột ngột ra tay sẽ làm lộ thân phận và thực lực mất. Huống hồ hắn chỉ là đồng nghiệp của anh Đường, chỉ là một người bình thường thôi. Mẹ ơi, không lẽ mẹ định tiễn vong hắn luôn sao? Anh trai này có biết mình đang gặp nguy không? Đúng là đụng nhầm người rồi. Mẹ kiểu gì mà gắt thế không biết. Mình đã tung chiêu đến mức đó rồi mà vẫn chưa cưa đổ được cô ta. Người phụ nữ này quả nhiên không hề đơn giản. Anh ta chỉ là một người bình thường thôi. Chu Tước, cô nhất định phải kiềm chế, không được manh động đâu đấy. Cô ôn không trả lời nghĩa là từ chối rồi. Anh ngay cả điều này cũng không nhìn ra sao? Ba đúng là ngầu bá cháy luôn. Tiểu Thất mãi yêu ba. Cũng đúng. Nhưng dù có là từ chối đi nữa thì cũng nên để đích thân cô ôn nói trực tiếp với tôi chứ. Cứu với, sao chủ đề lại quay ngoắt sang người mình rồi? Ôn Hành, nếu cô dám để lộ ra dù chỉ một chút dao động, tôi sẽ lập tức thay thế cô để trở thành người vợ. Trong nhiệm vụ của Dạ Ưng, tôi nhất định phải chứng minh tôi so với cô còn hợp với vị trí này hơn nhiều. Cô ôn chỉ là một người bình thường, không cưỡng lại được những lời đường mật của hắn cũng là chuyện thường tình. Vốn dĩ cuộc hôn nhân này cũng chỉ vì nhiệm vụ mà thôi. Cô ôn có nảy sinh cảm tình với hắn cũng chẳng có gì lạ. Tôi từ chối. Cô nói cái gì cơ? Rất xin lỗi anh Thang Mục. Mặc dù tôi khá là hứng thú với kịch nói, nhưng mối quan hệ giữa tôi và anh Đường chắc anh cũng rõ rồi đấy. Dù có là lời mời đi xem kịch thì cũng phải để anh ấy mời tôi mới đúng. Cô ấy thật sự nghĩ như vậy sao? Mẹ định quá đi. Này ông chú kia, đừng có hòng phá hoại gia đình của Tiểu Thất. Đáng ghét thật. Tôi không tin. Không ai có thể cưỡng lại sức hút của tôi cả. Cô à, cô từ chối phũ phàng như vậy làm tôi đau lòng lắm đấy. Thật không ngờ cô và anh Đường đây mới kết hôn chưa được bao lâu mà tình cảm đã sâu đậm thế này rồi. Ai không biết lại cứ tưởng hai người đã quen nhau từ kiếp nào rồi ấy chứ. Thằng Mục, anh lại muốn giở trò gì nữa đây? Có gì đâu. Tôi chỉ thấy là hai người vốn dĩ quen nhau qua xem mắt. Thời gian bên nhau cũng chưa được bao lâu. Rốt cuộc thì làm sao mà hai người lại bồi đắp được tình cảm mặn nồng đến mức này nhỉ? Câu hỏi này của anh có hơi xâm phạm đời tư rồi đấy. Đây là chuyện gia đình tôi, không liên quan gì đến anh. Tôi không quan tâm đến câu trả lời của anh. Tôi chỉ để ý thái độ của cô ôn. Lại hỏi tôi à? Anh ấy đối xử với tôi rất tốt mà. Cô ôn này, chắc cô cũng từng nghe qua câu này rồi nhỉ? Miệng lưỡi đàn ông toàn là lời dối trá thôi. Cô đã bao giờ nghĩ rằng người đàn ông bên cạnh cô có lẽ đã không nói với cô toàn bộ sự thật không? Tên Thang Mục này, hắn muốn làm cái quái gì đây? Chẳng lẽ hắn định vạch trần thân phận của mình sao? Cô chắc chắn là mình hiểu rõ anh ta chứ. Tôi, đủ rồi. Thang Mục, nếu cậu còn dám bám riết lấy vợ tôi thì đừng trách tôi không khách khí. Dù thế nào đi nữa cũng không được để Thang Mục làm lộ thân phận của mình. Nếu không, nhiệm vụ này coi như đi thông hết. Tôi chắc chắn những gì anh Đường nói với tôi đều là sự thật. Hơn nữa anh Đường thực sự đối xử với tôi rất tốt. Cô ấy đang nói gì vậy? Cô ấy hoàn toàn tin tưởng mình sao?
Trời ạ, Ôn Hành ơi, mày đang làm cái gì thế này? Trước mặt bao nhiêu người thế này, lại đi tỏ tình với một người đàn ông vừa mới kết hôn chưa lâu. Chuyện này mẹ chưa bao giờ làm cả. Mẹ ơi, mẹ đỏ mặt rồi kìa. Mẹ thực sự thích ba rồi. Cô Ôn, không ngờ cô ấy lại tin tưởng mình đến thế. Không, dạ Ưng à, mày phải luôn giữ cảnh giác. Không được để kẻ địch thừa cơ hãm hại vào lúc mày lơ là nhất. Chúng ta về nhà thôi. Khoan đã, lại chuyện gì nữa đây? Cô Ôn, đứa bé này không phải con ruột của cô đúng không? Anh Thang Mục, sao anh lại hỏi như vậy? Cô và Đường Giật kết hôn chưa được bao lâu. Anh ta không có con, cô cũng không. Làm sao trong thời gian ngắn như vậy lại lòi đâu ra một đứa con lớn tướng thế này? Chỉ có một cách giải thích duy nhất. Đứa trẻ này là do hai người nhận nuôi. Đồ ngốc, nói như vậy chẳng phải sẽ bị lộ là chúng ta đã điều tra toàn bộ lai lịch của mục tiêu hay sao? Sẽ bị nghi ngờ đấy. Tôi chỉ bảo cậu làm khó vợ anh ta một chút thôi, chứ không mượn cậu tự tiện đi điều tra con gái người ta. Chết tiệt. Thằng Mục, rốt cuộc cậu muốn làm cái quái gì thế? Hắn ta không chỉ đơn thuần là đồng nghiệp của anh Đường đâu. Tại sao hắn lại biết rõ chuyện nhà mình như vậy? Anh nói vậy là có ý gì? Chẳng có ý gì cả. Tôi chỉ thấy tò mò thôi. Hai người liệu có thực sự đối xử tốt với đứa trẻ nhận nuôi không? Anh đang nói cái quái gì vậy? Chúng tôi chắc chắn sẽ yêu thương Tiểu Thất thật lòng. Vậy sao? Chuyện này phải hỏi đứa trẻ mới biết được. Anh nói suông thì đâu có tính. Hắn ta định làm gì thế? Sao có thể nhắm vào một đứa trẻ chứ? Thằng Mục, đủ rồi đấy. Đây là chuyện riêng nhà người ta, chúng ta không có quyền can thiệp. Hỏi một chút thì đã sao nào? Tôi cũng là vì muốn tốt cho gia đình họ thôi. Nếu đứa nhỏ này thực sự sống không thoải mái thì cũng sẽ khiến công việc của Đường Giật thêm phần rắc rối mà thôi, chẳng phải sao? Tiểu Thất, con nói xem, rốt cuộc là con có thích ba mẹ không? Thích à? Đương nhiên là thích rồi. Tiểu Thất thích ba mẹ nhất trên đời luôn. Thế à? Vậy con thấy ba và mẹ là người như thế nào? Ba tuy hơi lạnh lùng một chút, nhưng thực tế lại đối xử với con và mẹ rất tốt. Mẹ thì rất dịu dàng, nhưng đôi khi cũng đáng sợ lắm ạ. Đáng sợ? Đáng sợ chỗ nào? Mẹ vừa mới thấy chú phiền phức quá nên định ra tay tiễn chú lên đường luôn đấy. Ý con là nếu có ai chọc Tiểu Thất không vui thì mẹ sẽ đuổi hết những người đó đi. Tiểu Thất, sao con lại khéo miệng thế nhỉ? Mẹ thấy mình thật hạnh phúc khi nhận nuôi được một đứa trẻ đáng yêu như con. Hóa ra trong lòng con họ lại tuyệt vời đến thế cơ à? Vậy nếu phải chấm điểm cho họ, con sẽ cho họ bao nhiêu điểm? Đứa trẻ nhận nuôi thì thân thiết với ba mẹ được bao nhiêu chứ? Dạ Ưng, để tôi bóc trần bộ mặt của cái gia đình giả tạo các người. 100 điểm, đương nhiên là 100 điểm rồi ạ. Ba mẹ đối xử với con tốt như vậy, con thích ba mẹ lắm. Con muốn mãi mãi được làm con của ba mẹ. Cái gì? Hóa ra trong lòng con bé chúng ta tuyệt vời thế này cơ mà. Tiểu Thất là đứa trẻ đáng yêu nhất trên đời này. Mẹ nhất định sẽ luôn luôn yêu thương con. Cái đồ quỷ nhỏ này, tuổi thì còn bé tí mà đã khéo mồm khéo miệng nói lời khách sáo rồi. Tôi hỏi cháu như vậy, dĩ nhiên không phải là muốn nghe mấy lời nịnh nọt này đâu. Vậy sao? Thế thì nếu so sánh họ với ba mẹ trước đây của cháu thì ai tốt hơn nào? Anh Thang Mục, câu hỏi này của anh quá đáng lắm rồi đấy. Chẳng lẽ anh không biết trước đây Tiểu Thất sống ở cô nhi viện sao? Thang Mục, thu hồi lại lời vừa nói đi. Xin lỗi Tiểu Thất ngay lập tức. Dạ Ưng, tôi làm vậy cũng là vì tốt cho anh thôi. Nếu con bé ở bên cạnh anh mà vẫn cứ tơ tưởng đến cha mẹ ruột thì sẽ chỉ mang lại rắc rối không ngừng cho anh thôi. Dù tôi không biết tại sao Tiểu Thất lại phải vào cô nhi viện, nhưng có lẽ cha mẹ ruột của con bé đã không còn nữa rồi. Tại sao Tiểu Thất lại ở cô nhi viện chứ? Tiểu Thất ở cô nhi viện. Không, Tiểu Thất không muốn quay lại đó đâu. Ba mẹ sẽ mãi mãi yêu Tiểu Thất, sẽ không bao giờ bỏ rơi Tiểu Thất đâu. Xem ra con bé vẫn nhớ nhung gia đình cũ hơn đấy. Đủ rồi, câm miệng lại. Cô Ôn, cô làm sao vậy? Anh Thang Mục, những câu hỏi này của anh thực sự quá quắt rồi đấy. Tiểu Thất là con gái tôi, nếu anh còn dám làm tổn thương con bé thêm lần nào nữa thì đừng trách tôi không khách khí với anh. Dù với cô Ôn và Tiểu Thất chúng tôi chỉ là những người thân giả tạm thời, nhưng hành động của Thang Mục xoáy sâu vào nỗi đau của đứa trẻ trước mặt mọi người khiến tôi ghét vô cùng. Không đến mức đó chứ, chỉ là chuyện nhỏ thôi mà. Sao lại nóng nảy thế? Chuyện nhỏ? Anh bảo đây là chuyện nhỏ sao? Để xem bây giờ anh còn dám nói đây là chuyện nhỏ nữa không? Cô định làm gì vậy? Tốc độ ra tay nhanh quá. Thân thủ của cô Ôn này quá xuất sắc rồi. Anh bây giờ chỉ có duy nhất một cơ hội xin lỗi Tiểu Thất ngay. Đáng sợ thật. Tại sao cô ta lại có sát khí mạnh mẽ đến thế này?
Đây có phải là dáng vẻ của một nhân viên văn phòng bình thường không? Mẹ ơi! Cả thân thủ và tốc độ đều thuộc hàng đẳng cấp nhất. Cô Ôn tuyệt đối không giống như vẻ bề ngoài trông có vẻ yếu đuối đó. Nếu đây thực sự là thực lực của cô ấy, vậy thì lần trước lúc bức tranh bị tráo cô ấy chắc chắn cũng có bản lĩnh như vậy. Mẹ lộ sơ hở rồi. Mẹ làm vậy là để giúp mình. Tôi đếm đến 3. Xin lỗi con bé ngay, nếu không anh sẽ không còn cơ hội này nữa đâu. Giọng điệu này, khí chất này, tuyệt đối không phải người bình thường. Cứ cảm thấy rất giống một người. Tôi là Chu Tước. Không lẽ nào cô ấy chính là... Xin lỗi đi, anh bị điếc à? Tôi không muốn nhắc lại lần thứ 2. Được, tôi xin lỗi. Lớn tiếng chút nữa. Chú xin lỗi tiểu thất. Xin hãy tha lỗi cho chú. Anh xin lỗi sớm một chút thì đã chẳng có chuyện gì rồi sao? Tiểu thất, chú ấy đã biết lỗi vì sự vô lễ của mình rồi. Con chấp nhận nhé. Vậy thì tốt. Bất kể là ai, mẹ cũng sẽ không dung túng cho kẻ khác bắt nạt con đâu. Được rồi, buổi ghé thăm hôm nay đến đây thôi. Chúng tôi xin phép về trước. Đường Giật, thân thủ của vợ anh vừa rồi, tôi biết rồi. Nếu không phải tận mắt chứng kiến, tôi có chết cũng không tin Ôn tiểu thư lại có thể hành động như vậy. Tốc độ và phản xạ nhanh đến thế, cùng với thân thủ cực kỳ nhạy bén. Ôn tiểu thư, cô không phải người bình thường. Đã đến lúc cô phải nói cho tôi biết thân phận thật sự của mình rồi đấy. Ba bắt đầu nghi ngờ mẹ rồi. Nếu ba phát hiện ra mẹ chính là mục tiêu mà ba đang tìm kiếm, liệu ba có bắt mẹ đi không? Cứu ra tay chiều nay, chắc là đã làm lộ thân phận của mình rồi. Thảo nào Đường tiên sinh mới vội vàng giục mình về nhà như vậy. Nhưng nếu lúc đó mình không ra tay, tên thang mục đó sẽ tiếp tục bắt nạt tiểu thất. Dù mình là một sát thủ, nhưng bất kể mình và người khác có ân oán gì, cũng không được liên lụy đến trẻ con. Mẹ là người mẹ tốt nhất trên đời. Tiểu thất yêu mẹ lắm. Mẹ ơi, mẹ đừng rời xa tiểu thất có được không mẹ? Mẹ đã nói bao giờ đâu là mẹ sẽ rời xa tiểu thất chứ. Nếu như bà phát hiện ra thân phận của mẹ, ba sẽ đuổi mẹ đi mất. Tiểu thất phải đi cầu xin ba thôi. Ba ơi, ba cũng thích mẹ, đúng không ạ? Ba sẽ không đuổi mẹ đi đâu đúng không? Ba. Cái đứa nhỏ này, con nói gì vậy chứ? Sao ba có thể đuổi cô Ôn đi được? Anh Đường tự nhiên lại có thái độ này sao? Chẳng lẽ anh ta không hề nghi ngờ mình? Tiểu thất, bà có chút chuyện muốn nói với mẹ. Con ra ngoài chơi một lát được không? Quả nhiên, chuyện gì đến cũng phải đến thôi. Tiểu thất, con cứ ra ngoài chơi trước đi, đừng lo lắng cho mẹ. Dạ. Nếu anh ta thực sự nghi ngờ thân phận của mình, thì mình cũng đã chuẩn bị sẵn sàng rồi. Bất kể có chuyện gì xảy ra, mình đều có cách để đối phó. Cô Ôn, cảm ơn cô. Anh ta không phát hiện ra thân phận của mình sao? Thậm chí còn không tra hỏi mình nữa. Anh không còn điều gì muốn nói với em sao? Em muốn anh hỏi gì đây? Không có gì cả. Hoặc là em có thể chủ động nói cho anh biết. Em chẳng có gì để nói cả. Được rồi, với tư cách là một người mẹ, trong tình huống đứa trẻ bị đe dọa như vậy, em đã không ngần ngại đứng ra bảo vệ. Em đã làm rất tốt. Giao đứa trẻ cho em, anh rất yên tâm. Hóa ra mọi chuyện là vậy sao? Anh Đường, quả nhiên vẫn là sự dịu dàng như bấy lâu nay. Không có gì đâu, đó đều là những việc em nên làm. Cô ấy đã chọn không nói, thì cũng đã thể hiện rõ thái độ rồi. Mình cần gì phải hỏi thêm nữa. Hóa ra ba không hề trách mắng mẹ. Ba đúng là một người ba tốt. Tiểu thất thích ba lắm. Trời không còn sớm nữa, em nghỉ ngơi sớm đi nhé. Anh Đường, anh cũng vậy. Anh ta cứ thế mà bỏ qua cho mình sao? Một người đàn ông dịu dàng như thế này, đây là lần đầu tiên mình gặp đấy. Cũng phải, kể từ khi bắt đầu xây dựng gia đình này, có lẽ mình đã lún sâu vào rồi. Thân thủ của cô Ôn quả thực không hề tầm thường. Biểu hiện của ngày hôm nay rất có thể đã thu hút sự chú ý của Thang Mục và Lý Na. Việc tổ chức tiến hành điều tra cô ấy chỉ là chuyện sớm muộn mà thôi. Mình phải chuẩn bị trước mọi thứ. Hy vọng tổ chức có thể buông tha cho cô ấy.